Hello. Hello. Welcome back. Hi. Hi. You can set the screens. After I set the screens, I will introduce you, and then this will come to this slide. I gotta introduce you, and then I will say now it's your time, your turn, and then there we go. Okay. So tell me again, Tinha. How to say Tinha? Tinha. Nya. Yes. Nya. Nya in Vietnamese mean in dental. Dental. Ah. Yeah. Implantology. I mean tin mean trust dental. Trustworthy. Yes. Very interesting. Thank you so much. Yes. Got meaning inside. I will keep my audio and video inactive until it's my time, if you agree. Okay? Pardon? I will keep my video and audio inactive until you call me. Yes, yeah, sure. And when I call you, and then you can start sharing your screen. You can start your video. Perfect. Thank you.
Chào tất cả quý bác sĩ. Chương trình mình sẽ bắt đầu vào khoảng 5 phút nữa thì mình sẽ bắt đầu chương trình ạ. Chết bà rồi, nãy lỡ xe cái ring Zalo. One, two, three. Chào toàn thể quý bác sĩ đã có mặt trong buổi webinar ngày hôm nay với tiếng nhà. Còn khoảng 2 phút nữa thì chúng ta sẽ bắt đầu chương trình ạ.
Okay, Dr. David, I will start now. Chú Phạm đúng không? Chú Phạm đâu là Lâm Tuấn đâu? Chúng ta là... Dạ đó các dạ các bác sĩ có nghe em nói rõ không ạ? Echo. Audio test, can you hear me? Dr. David, I am going to start my introduction a little bit, and then I will interview you. Can you hear my voice? Yes, Is it I clear? can. Perfect. Thank you. Xin chào toàn thể quý bác sĩ đã có. Xin chào toàn thể quý bác sĩ đã có mặt trong buổi webinar ngày hôm nay về mô mềm. Đầu tiên trước khi bắt đầu cái webinar, nội dung chính của webinar hôm nay thì em sẽ giới thiệu một chút về cái chương trình của công ty cũng như là sơ lược về công ty trong thời gian qua. Đầu tiên thì công ty mang một cái slogan đó là Everything for Dental Practice, đó tính là một cái giải pháp toàn diện trong cái việc làm nha khoa của mình. Thì tất cả những cái sản phẩm của Tính Nha có thể đi từ implant, nội nha, chăm sóc răng miệng, vật liệu phục hình, vật liệu sử dụng một lần, hay là chăm sóc răng miệng. Có rất là nhiều hãng đồng hành cùng chung với Tính Nha, và khi nhắc đến implant mà do Tính Nha phân phối thì chúng ta sẽ không bao giờ quên đến hãng Megagen đã đồng hành cùng Tính Nha hơn 5 năm nay. Và để hoàn thiện cái câu Everything for Dental Practice thì bắt đầu là cái câu đầu tiếp theo, đó là Everything for Implant Practice, tức là một cái sự hoàn thiện tất cả về implant. Hãng Megagen trong năm 2020 đã gặt hái được khá là nhiều thành công với những cái giải thưởng như là một cái công ty xuất khẩu implant đứng đầu ở châu Âu cũng như là ở Mỹ, và riêng ở châu Âu thì họ đã đứng đầu liên tục 8 năm liên tục. Và ngày hôm nay thì vào một cái dòng implant rất là cao, dòng implant Enrich Premium Implant Enrich sẽ có một cái chương trình khuyến mãi rất là tốt vào cái giai đoạn từ ngày hôm nay cho đến trong vòng 48 tiếng đồng hồ, thì chúng ta sẽ có một cái chương trình sale rất tốt, đó là mua 10 thì sẽ tặng 5, và bao gồm luôn kit kèm phục hình. Hy vọng với quý bác sĩ sẽ ủng hộ Tính Nha và sẽ liên hệ với các bạn sale để biết thêm thông tin chi tiết về gói hàng này ạ. Ngoài ra thì công ty còn có thêm những cái gói hàng mà trước đây thì đã có sẵn, ví dụ như là mình mua set Enrich hoặc ST thì sẽ được tặng máy cắm Mariotti của Ý và full kèm phụ kiện kit.
Tính nha vừa mới cho, chắc là gần đây các bác sĩ nào mà theo dõi Tính nha trên Facebook thì sẽ thấy là Tính nha nó launching một cái sản phẩm mới đó gọi là Cubone Block. Thì đây là một loại xương răng được khép một cách rất là độc đáo, từ cấu trúc từ hydrogel và xương VCP để có thể ghép xương, và cũng như là mà không cần phải sử dụng đến màng collagen. Là nếu mà bác sĩ nào quan tâm thì có thể liên hệ đến các bạn sale của Tính nha, như là ở Hà Nội thì có bạn La, bạn Sơn, Vina và bạn Trang. Ở thành phố Hồ Chí Minh có em, Trúc Anh, Thí Hằng và bạn Bích Ngọc. Tiếp theo là một cái xương mà Tính nha vừa mới mang về vào tháng này và sẽ được launching kể từ ngày hôm nay đến ngày 4 tháng 6 với chương trình mua 2 tặng 1. Và vào ngày 25 tháng 5 này thì Tính nha cũng sẽ có một cái webinar tiếp theo về sự tương quan giữa mô cứng và mô mềm. Hy vọng là sẽ cũng được sự ủng hộ nồng nhiệt của các bác sĩ. Các bác sĩ có thể đăng ký tham dự cái webinar này ở cái link bên dưới luôn ở bên dưới trong khung chat các bạn sẽ post cái link tham dự vào, và mình có thể đăng ký thêm để nhận được link để vào webinar ngày 25 tháng 5 luôn Tiếp theo thì phần quan trọng nhất của ngày hôm nay đó chính là cái webinar của bác Davidson đến từ Ý, và bác là một cái giáo sư nghiên cứu chuyên ngành răng hàm mặt tại Đại học Insubria, và sáng lập viên chuyên gia phẫu thuật răng miệng tại Ý, và cũng như là hội viên của học viện IAO. Và thành tựu của bác có những cái bài báo cáo vô cùng nổi tiếng, ví dụ như là công thức chiều rộng sinh học 3 chiều về mô mềm, sự phát triển mô mềm xung quanh implant, sử dụng mô liên kết trong implant cho vùng răng thẩm mỹ, biện luận tham số và quy tắc cấy ghép implant tức thì ở vùng răng thẩm mỹ. Tiếp nối những cái webinar này thì hy vọng hứa hẹn sẽ mang lại cho quý bác sĩ những cái buổi học mà một cách trực tiếp với bác Davidson ngay tại Việt Nam. Có thể là trong khoảng thời gian Covid sẽ ở trong một cái tình trạng tốt hơn, thì chúng ta sẽ có được một cái lớp học của bác Davidson này có thể kéo dài từ 2 đến 3 ngày tại thành phố tại Việt Nam, rồi sau đó có thể sẽ có một buổi học đi học tại trường đại học Ý tại Insubria. Và mọi thông tin chi tiết về cái khóa học này, tại vì cái khóa học này thật sự là Tính nha đã có đăng và đã có kế hoạch tổ chức từ trước khi Covid xảy ra, nhưng mà do Covid nên là nó đã bị trì hoãn. Thì bác sĩ nào quan tâm về cái khóa học và chương trình này thì có thể liên hệ tới các bạn sale Tính nha, hoặc là số hotline có thể hiện ở trên đây để mà biết thêm thông tin chi tiết của chương trình cũng như là những cái khóa học của Tính nha sắp tới. Hy vọng là hôm nay chúng ta sẽ có một cái buổi học thật là vui vẻ và nhiều thông tin bổ ích, cũng như là một buổi tối vui vẻ. Em xin được nhường cái sân khấu này lại cho bác Davidson, please. Dr. Davidson, it's your turn. Thank you very much. I short sharing information about you already. Let me plan everything for you. Okay, here we go with the presentation. Can you hear me? Yes, I can hear you, but if a bit louder, please. Louder is better. Okay. I speak even louder. Yes. I will really be happy to be there with you. Yeah. Bác rất là mong muốn được ở tại Việt Nam để chia sẻ thêm những cái thông tin với các bác sĩ hơn là Yes. Unfortunately, due to the pandemic situation, we have to stay far some more time. And I really hope you will solve this huge problem as fast as possible. Điều đầu tiên là bác rất là cảm thấy rất là tiếc, bởi vì là những năm trước thì có một thời điểm là bác đã từng về Việt Nam và đã có một cái buổi dạy buổi thuyết trình rất là hay và thú vị, và lần này thì quá tiếc là lại không có được gặp
mặt một cách trực tiếp mà phải qua cái màn hình vi tính, nhưng mà bác hy vọng là mọi thứ sẽ trở nên lại bình thường và chúng ta sẽ sớm có thể được gặp nhau. Let me thank you, Tina, for the very kind invitation, and thank to you staying with me in this couple of hours. Tôi muốn gửi một lời cảm ơn chân thành đến Tính Nha đã tổ chức cái buổi học ngày hôm nay. Cũng đồng thời tôi rất cảm ơn quý bác sĩ, quý đồng nghiệp đã có mặt tại đây và lắng nghe tôi trong cái phòng webinar này. It's my pleasure today to speak about aesthetics on implants in frontal area. Và cái hôm nay thật là một điểm vinh hạnh của tôi, và tôi sẽ được giới thiệu về cái việc mà implant ở vùng thẩm mỹ, và đặc biệt là mô mềm quanh implant tại vùng thẩm mỹ. When we have patients like this that come to our office, we may be very happy because this is a very beautiful woman. I think your slide didn't move. David? You can see teeth now? Yeah, I can't see. Yes, I can't see your slide move. It's fixed. I think it's Can you freeze. see teeth in the screen? It's freeze. Is it freezed? Yeah, it's freeze. Let's do it again. Okay. Yes. Is it okay now? Yeah, it's okay now. Thank you. So when we have patients like this, we will be very happy because this is a beautiful woman. Khi mà mình đến, khi mà có một bệnh nhân giống như vậy mà đến gặp mình thì mình sẽ cảm thấy rất là vui, tại vì cái bệnh nhân này thật là xinh đẹp. But the most important thing is the tissue architecture is very ideal in this smile. Cái vấn đề là ở cái việc mà mô mềm ở đây á, thì đang rất là trong một cái tình trạng rất là lý tưởng. And if this tooth has a problem, will be very difficult to keep a perfect aesthetic outcome. Nếu mà cái răng này mà nó có vấn đề thì thật sự là rất khó để mà giữ cái phần mô mềm của bệnh nhân. The patient request is with expectations very high. Và cái bệnh nhân này thì có một cái yêu cầu về độ thẩm mỹ rất là cao. But the problem is that she broke this tooth going horse riding, and now the problem is for us. Và rất tiếc là bởi vì cô bệnh nhân này, cô đã làm gãy cái răng của cổ bởi vì một cái vụ tai nạn làm cho cô bị gãy răng, và bây giờ thì chúng ta phải giải quyết cái vấn đề này. The tooth has to be extracted because the root is completely exploded in various pieces. Cái răng thì đáng lẽ ra là bị gãy đi thành từng cái mảnh. And the patient is worried that she will lose her beautiful smile. Và cái cô bệnh nhân này, cô lo lắng là cô sẽ bị mất đi cái răng này và mất đi cái nụ cười. Dr. David, I think that your slide didn't move. Is it stop at the slide of 6? Any problem? Is it stop at the slide of number 6? Can you see it now? I just see the slide 8 and with the whole the teeth. You can see the number of the slides? No, I can't. Is this freeze? I think it's freeze over again. Can you see the implant in the image? Yes, now I can. It's a 12, right? Okay. So when we set implant in frontal area, it's not obvious that the aesthetic will be perfect at the end. Khi mà chúng ta đặt cái implant lên trong cái vị trí này thì không có nghĩa là cái mô mềm ở đây nó sẽ được đẹp và thẩm mỹ.
When we set implants, there are biological modifications that change the aesthetic of the patients. Bởi vì cái implant này có thể làm thay đổi cái độ thẩm mỹ của cái người bệnh nhân này. Mostly is considered the implant's positioning the most important factor. Yếu tố quan trọng nhất đó là cái ảnh hưởng của cái implant. More than this is important how we manage tissue and prosthodontics. Và có một số bác sĩ thì họ quan trọng là về cái phần mà mô mềm cũng như là cái ghép implant tương quan với nhau thì là quan trọng. The problem is that the patient, any patients around the planet, I believe, is asking for more and more aesthetics. Bởi vì các bệnh nhân thì luôn luôn mà có những cái yêu cầu về độ thẩm mỹ nhiều và càng nhiều hơn nữa. 5 years later. Và Dr. Davidson, sorry to pause Slide you. again. Yeah, the slide again got some problem and I didn't see it move. Can you see it now? Yes, now I can. But the partially it was missing because it was missing the slide 13, 14, 15. Yes. Before it was going very well when we tried it. Yeah, and I didn't even hear the music as well. There was no music now. Yeah, no music. No, there was no music planned. Oh, I see. Now, can you see the slide? Now I can see the slide number 13. Can you see this slide? Which number? Oh gosh. So let me plan again the screen sharing. Tại vì có một số cái trục trặc về cái phần trình chiếu, cho nên là chúng ta sẽ chờ đợi trong giây lát để mà bác Davidson có thể chỉnh sửa nó một cách trơn tru hơn. It's better probably if I interrupt and start again. Can you see it? Can you see the screen? You can recheck in a minute. It's to make sure that everything is just running smoothly. Để quý bác sĩ cũng vui lòng có thể chờ cho thêm một chút xíu nữa, tại vì em sợ là cái slide nó không có chạy ổn á, thì mình không có coi được hết cái slide. Nãy giờ là mình bị mất khá là nhiều cái slide rồi, slide hình, cho nên là để bác kiểm tra chắc chắn một chút để mình không bị mất hết mấy cái slide thông tin. Oh, perhaps I know what's happening. Yes, I don't know why it's not giving me the possibility to share the desktop instead of a single. So you see the keynote from the outside, not it wide, correct? Yes. If I do this, can you see only black with the two figures? Now you do this, I only see the beautiful lady. Yes. If I do this, is it changing? No, nothing changed. There's nothing changed. Oh, terrible. Houston, we have a problem.
I will disconnect from Zoom and reconnect because it's not changing the slide when I change it in the main. Okay, okay. I'm sorry for people who has to wait a little bit. Yes. Yeah. Các bác sĩ vui lòng chờ một chút, tại vì bác nó một số vấn đề cho nên là muốn thoát ra rồi vô lại nên là mình đợi một tí xíu. Hai cái tay lên nha. Hiện tại thì do là số lượng các bác sĩ tham dự vô phòng của mình đó là đã full, cho nên là tụi em phải cho vào cái banner list để mà mọi người có thể vào được full phòng luôn, cho nên là mọi người đi chờ giúp em một chút xíu. Còn với trong thời gian đang chờ đợi bác sửa cái slide lại cho nó hoàn hảo hơn nữa thì mình sẽ có thể bắt đầu được. Tuy là hơi trễ chút xíu nhưng mà mình có thể coi được toàn bộ. Dr. Davidson, did you come back? I cannot share desktop. I can only share the specific program. Perhaps the administrator blocked me. Okay, the administrator, can you raise the hand and then she could fire you? Okay. I think she already file you. You now can share your screen. I am sharing. Yeah, you are sharing now. I can. But if I do this, is it changing if I change the slide? Yes, perfect. It changed? Yeah, it changed. Okay, it was a bug from the program of Zoom. I'm sorry with everybody. Yeah, it's all right. People, but they waiting. It's all right. Okay. We can start. We can restart. So this is the result 5 years later. Đây là cái kết quả sau 5 năm của cái ca vừa nãy ạ. But I had a lot of problems in order to reach this result. Và để mà đạt được cái độ thẩm mỹ như thế này thì thật sự là phải trải qua rất là nhiều cái quá trình gian nan. Did it change the slide? Yeah, it's changing. Okay. So in order for you not to have the problem that I had, I will show you some instruction in order to dialogue with tissue. Và hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn những cái kinh nghiệm cũng như là những cái cách thức để mà có thể thực hiện được cái việc mà quản lý cái mô mềm quanh implant. You speak a beautiful language for me. Different are the languages between different person. Tissue speak a specific language, which is shapes and respect.
Yes. Bác so sánh về ngôn ngữ, mỗi ngôn ngữ thì đều có một cái nét đẹp riêng, và kể cả mô mềm đối với ổng thì cũng có một cái nét đẹp rất là riêng biệt, đó là về cái hình thù cũng như là cái sự tương quan. And more into the specific, these shapes will definitely change the tissue behavior over time. Và cái việc mà cái implant này gắn ở đây thì làm thay đổi cái mô mềm rất là nhiều lần theo thời gian. What most influences the aesthetic outcome is the implant biomechanics, the individual biology, and the prosthetic design of the technical work. Và ở đây là hai cái vấn đề liên quan qua lại giữa implant cũng như là phần về mô mềm. The interaction of these three elements will be able to give us an ideal morphology and aesthetics. Và cái việc mà tương quan qua lại giữa cái implant và mô mềm này sẽ tạo ra một cái đường thẩm mỹ tính và độ thẩm mỹ rất cao. And give you also the ability to have stable result over long time. This 10-year implant, the one you can see in this area. Và ở đây là ngoài cái việc mà thẩm mỹ tương quan mô mềm implant, nó còn mang lại cái độ bền cho bệnh nhân khi mà sử dụng khi mà cắm implant. Đây là kết quả sau hơn 10 năm kỹ thuật implant, kỹ thuật phục hình cũng như là mô mềm. As a conflict of interest, I declare that I was kindly invited by Tina and Megagen to speak to you. Và thật là yes. But my interest is focused on patient and colleagues, so I will only see what I totally trust. Và đối với tôi thì tôi rất là cảm ơn Tính Nha đã cho tôi cái cơ hội, và ở đây và Megagen là ở đây để mà cho tôi cơ hội để trình bày về những cái vấn đề này, và những cái đôi khi nó có thể là sự đồng thuận, hoặc đôi khi nó có thể là những cái vấn đề tranh cãi, nhưng mà tất cả những cái mà tôi làm ở đây là hướng đến bệnh nhân. Okay. Let's begin with the full case. Hãy bắt đầu vào một cái ca này nè. This girl has a not a beautiful smile. Cái người bệnh nhân này thì không có được một cái đường cười đẹp và nụ cười She đẹp. didn't like the shape and the color of the frontal teeth. Cô ấy không có thích cái phần phía cái màu răng cũng như là cái hình thù của cái răng. She's missing some papilla, so she presents black spots. Khoảng cách giữa cô ấy bị mất cái gai nú, có nghĩa là khoảng cách nú giữa hai răng của cô ấy mất đi. This is the surgery for the implant placement. Và đây là cái quá trình mà tôi phẫu thuật cho cô ấy. Xin mời các bác sĩ theo dõi. Can you hear the music? Yes, perfect. There is a minimally traumatical extraction. Và ở đây thì tôi có làm một cái nhổ răng và không sang chấn. The buccal bone is perfectly present. Và cái phần mà xương mặt ngoài thì rất là tốt. We drill in the palatal area, the implant, so we can set in a good prosthetically driven position. Và sau đó thì tôi sẽ khoan vào cái vùng mà tôi vừa mới nhổ răng. So the drilling has to be done in the palatal area of the
alveolum. Và cái vị trí phục hình thì nó phải thuận lợi, cái vị trí đặt implant thì nó phải thuận lợi cho việc phục hình thẩm mỹ, và chúng ta sẽ khoan vào mặt trong. We cannot put the implant in the same position of the previous root. Và chúng ta không thể nào đặt cái cây implant vào cùng với cái vị trí của cái vị trí mà chúng ta vừa mới nhổ răng ra. According from Araujo, we should leave minimum 2 mm of distance between bone and implant in the buccal area. Theo một cái bác sĩ, theo một cái article của một bác sĩ trước thì phải chừa một cái phần xương mặt ngoài là 2 mm. And is also indicated in literature to put some bone material between the implant and the buccal bone. Và ngoài ra thì chúng ta phải ghép xương và giữ khoảng cách giữa implant cũng như là phần xương mặt ngoài. This will prevent and reduce the resorption of the buccal bone. Và cái việc này thì sẽ giúp mà không có bị tiêu xương, cũng như là tiêu xương ở mặt ngoài. This we should do every time we do a post-extractive in frontal area. Và chúng ta nên thực hiện cái phương pháp này một cách thật thường xuyên. So we can preserve the buccal bone. Và từ đó thì các vùng xương của mặt ngoài sẽ được tái tạo lại. Also, we need to achieve a very good implant stability. Và ngoài ra thì chúng ta cũng phải đạt được một cái độ vững ổn sơ khởi dành cho implant thật là cao. If our ISQ is more than 75, we can go for immediate loading. Nếu mà cái ISQ mà nó thể hiện cái thông số mà lớn hơn 75 thì chúng ta có thể tại lập tức thì. When we do immediate load, we have a fantastic chance. Khi mà chúng ta tải lập tức thì chúng ta sẽ có được một cái cơ hội rất là tốt, một cơ hội gần như hoàn hảo. We can change the emergence profile of the crown. Chúng ta có thể thay đổi cái vị trí cái phần phục hình của răng. And the emergence profile will guide the tissue in the position we need. Và chúng ta có thể thay đổi cái emergent profile một cách hoàn hảo. This is 1 week later. Là một tuần sau. You can see that the tissue adapts very well to the emergence profile of the new crown. Chúng ta có thể thấy được cái phần mô mềm nó đã thích nghi với lại cái phần emergent profile rất là tốt. And the shape of the provisional was able to keep the tissue in place. Và cái phần mô mềm ở đây nó đã nhìn rất là hoàn hảo để chúng ta có thể thực hiện đến bước phục hình. Also, the positioning of some bone buccal to the implant helped achieving this good stability. Và ngoài ra thì cái việc mà sự xương cũng đã giúp ích rất là nhiều trong cái việc mà tái tạo nên cái việc mô mềm ở đây. The patient also placed some veneers in the neighboring teeth. Và cái người bệnh nhân này thì cũng có đặt một vài cái veneer ở cái răng kế cận. And if the oral hygiene is perfect, you will see perfect healthy tissue around the implant. Và chúng ta có thể thấy được là cái phần mô mềm rất là khỏe mạnh xung quanh cái implant này. If the tissue is not perfectly healthy, immediately try to remove the cause
that made it inflammatory. Nếu như mà cái vùng môn mềm á, nó không có được hoàn hảo thì nó sẽ dẫn dễ đến cái việc mà viêm vệ sinh. Nếu mà vệ sinh tốt thì lành thương thì rất đẹp, nhưng mà nếu mà mô mềm không tốt thì sẽ rất là dễ viêm. The size and the shape of the crown can impress on the tissue a different shape so we can obtain what we are looking for. Và cái việc mà cái hình thù của cái xứ, phần răng sứ thì nó có ảnh hưởng trực tiếp lên đến cái mô mềm, và chúng ta có thể điều chỉnh để chúng ta có thể phục hình hơi nén lên mô mềm để tạo một cái profile đẹp. A big suggestion is to create ischemia in this area of the gum, which do not last more than 5 minutes. Và can you repeat? Sorry. The color of the gum becomes white. It means ischemia. So if it's less than 5 minutes, you will not have bone and tissue resorption. Phần trắng nén nú sẽ phải mất đi trong vòng khoảng 5 phút. Vì vùng đó đã thiếu máu. This is the beginning. Và đây là lúc ban đầu. So we removed this broken tooth. Chúng ta lấy cái răng mà bị gãy ra. And we placed the veneers on the other teeth. Và chúng tôi đặt cái veneer vào ở cái răng hai bên. And this is 2 years after the implant placement. Và đây là kết quả sau 2 năm cắm implant. Please give me the possibility to speak about the buccal bone first. Hãy để cho tôi có thời gian để nói về cái vùng xương mặt ngoài. Is more important than what generally we think. Nó khá là quan trọng so với thông thường mà chúng ta hay nghĩ đến. When we substitute a tooth with an implant, khi chúng ta thay thế cái răng bằng implant, it's a big mistake to put the implant in contact with the buccal bone. Đó sẽ là một cái lỗi lầm lớn khi mà chúng ta đặt cái implant ngay trên vùng xương vỏ. This is a mistake because we know that bone will resorb. Bởi vì chúng ta biết được là xương sẽ bị tiêu hao đi. Araujo has taught us exactly this teaching. Và bác Araujo đã đưa ra một cái biện luận cho cái vấn đề này. And the buccal bone can resorb up to more than 50% in the first year. Vào năm đầu tiên thì có thể là bị tiêu xương đến 50%. In order to reduce this problem, this is why we have to place some bone material and to set the implant more palatal. Và để tránh những cái trường hợp này xảy ra thì chúng ta nên ghép xương và phải đặt cái con implant ở mặt trong và song song, parallel or Palatal. In the back of the bone. Right? Yes. Mình đặt implant ở mặt trong. If we lose the buccal bone, we might have a recession of the soft tissue. Bởi vì khi mà chúng ta đặt cái implant ở gần cái phần mặt ngoài quá thì sẽ có dễ dẫn đến cái việc with very bad aesthetic result. Và nó sẽ bad aesthetic result. Và nó sẽ đưa đến một cái kết quả vô cùng tồi tệ. Let's see how important is that bone.
là làm sao để có một cái vùng xương thẩm mỹ. When we place implant in such situations, Khi chúng ta đặt implant trong những cái trường hợp như thế này, most of the clinicians think that this bone may be enough. nhiều nha khoa có thể nghĩ được rằng là ok, cái phần xương như vậy là đã đủ rồi. If you measure this bone, the thickness is only 0.8 millimeter. Khi mà chúng ta đo cái miếng xương đó thì nó chỉ khoảng 0.8 mm thôi. Let's see what happens if we have only that amount of bone. Ok, chúng ta hãy cùng xem chuyện gì sẽ xảy ra nếu chỉ có một chút xương như vậy. Cái phần xương 0,8 này. I see a hand rise. If you agree, we will keep the question and answer at the end. Nếu mà các bác sĩ có câu hỏi thì có thể đặt câu hỏi tại chỗ, còn không thì chúng ta sẽ đợi đến lúc cuối giờ thì chúng ta có thể trả lời câu hỏi vào cuối giờ luôn. Nếu mà không có bác sĩ nào giơ tay thì mình sẽ tiếp tục ạ. Yes. We made a 5-year perspective study. Và chúng tôi đã làm một cái nghiên cứu 5 năm. Obtaining a wide amount of data over 5 years. Một cái data hơn 5 năm. We measured the buccal bone at the time of implant placement. Và chúng tôi đã đo cái phần xương mặt ngoài và khi mà chúng tôi đặt cái implant. And also we measured the height of the crown once delivered. Và tôi cũng đo luôn cái phần phục hình sau cùng của bệnh nhân, với chiều cao phục hình sau cùng của bệnh nhân. We could see that the tooth height is in order to understand if the gum is going coronal or apical. Và ở đây á, thì chúng ta có thể thấy được là cái phần xương cũng như là mô mềm của bệnh nhân sẽ được can you speak theo dõi. If the gingiva, the gum, goes apical, means that there is a recession and we can lose the aesthetics of the implant. Mình sẽ theo dõi phục hình bị tụt về phía nướu hay là mô mềm sẽ di chuyển về phía thân. As well as a risk of periimplantitis due to the surface exposure. Could you please slow and repeat Okay. previous sentence? Okay. If the gum goes apical, it is a recession. The gum goes up and can expose the surface of the implant. So that can create a periimplantitis. If the gum go up, go a bit upward, right? Upward. Yes. You lose aesthetics and you risk periimplantitis. Okay. Nếu mà cái vùng mô nú nó bị tụt thì nó sẽ bị lỗ cái vùng implant và gây viêm quanh implant, mất độ thẩm mỹ. When the buccal bone was thicker than 1.5 millimeter, khi mà vùng xương mặt ngoài mà nó nhiều hơn 1,5 mm, 5 years later, sau 5 năm, the tissue was going coronally. Và cái xương nó sẽ cái mô mềm nó sẽ tăng lên. And the aesthetics was maintained between those implants. Và cái độ thẩm mỹ nó được duy trì xung quanh cái con implant. When the buccal bone was thinner than 0.5 millimeter, khi mà cái xương mặt ngoài mà nó nhỏ hơn 1.5 mm, we saw high incidence of recession and loss of aesthetics.
và mình sẽ thấy được là có cái dấu hiệu của việc tụt nú và cũng như là bị tiêu xương. The difference is significant, and you can read the article online with free download. Chúng ta có các bác sĩ có thể đọc thêm các cái phần về nghiên cứu về cái này ở trên cái phần thông tin mà tôi đã để bên dưới. Tôi đã làm ra cái nghiên cứu này, các bác sĩ có thể đọc hoặc download miễn phí ở trên mạng. We also noticed that thicker bone in the buccal area of the implant Nếu mà cái vùng xương mà ở ngay cái vùng mặt ngoài á, mà nó càng dày can also give more papilla height during tissue maturation. và đồng thời cũng có thể khiến cho cái phần mô nú giữa hai cái răng á, nó có thể được dày dặn hơn. We know from literature that the papilla depends. We know from literature that papilla depends from the interproximal bone peak. Chúng ta biết được rằng là cái gai nướu thì nó được tạo ra bởi vì do là cái nướu ở hai bên nó đã tạo hình thành là cái phần gai nướu này. The distance between the bone and the interproximal contact point between the crowns is a critical measure. Và cái khoảng cách mà để chúng ta có thể đo đạt được là từ cái khoảng cách giữa điểm tới xương cho đến và đến điểm tiếp xúc giữa hai răng. When this distance is less than 5 mm, we might have 100% of papilla presence, according to Tarnow. Khi mà chúng ta có cái khoảng gai nướu là 5 mm thì chúng ta sẽ đạt được 100%. If this distance is higher, we may have the chance not to have good papilla between implants. Nếu mà cái khoảng cách này mà nó lớn hơn 7 thì chúng ta sẽ không có cái nhiều cơ hội để mà có một cái gai nướu hoàn hảo. Nếu nhỏ hơn 5 mm thì 100% là có gai nướu. Còn nếu mà lớn hơn thì cơ hội sẽ thấp hơn. When the buccal bone is thicker next to the implant, we can achieve 5 times the extension of the papilla during maturation. Và nếu như mà cái phần xương mặt ngoài mà lớn hơn 1,5 mm thì chúng ta sẽ có cơ hội gấp 5 lần để có cái gai nướu đẹp và dày dặn. And also, another important factor to have aesthetics and good papilla is the presence of keratinized mucosa. Và có một cái yếu tố nữa để mà ảnh hưởng đến gai nướu cũng như là phần mô mềm, đó chính là nướu sừng hóa. When you don't have enough keratinized mucosa, papilla will be thin and little. Và nếu như chúng ta không có đủ nướu sừng hóa thì cái phần gai nướu nó sẽ bị nhỏ đi. So when you have aesthetic cases like this, khi mà chúng ta có một cái ca giống như vậy, if the buccal bone is less than 1.5 mm, khi mà cái vùng xương mặt ngoài mà nó nhỏ hơn 1,5 mm, literature suggests to build new bone. Và cái điều mà tôi sẽ khuyên đó là chúng ta nên là tạo thêm nhiều xương, ghép thêm xương, tái tạo thêm xương. Because we risk recession and aesthetic failure if we don't. Và nếu như chúng ta không làm thì chúng ta sẽ không có đạt được những cái độ thứ nhất là thành công cũng như là độ thẩm mỹ. And in two stages surgery is also very important to restore the keratinized mucosa.
Và cái vấn đề này ở đây chúng ta rất là quan trọng đến cái việc mà lưu giữ cái phần việc nước sừng hóa và bằng việc ghép thêm mô mềm. So first thing to remember is to put the implant more palatal. Và cái đầu tiên để mà ghi nhớ đó là khi chúng ta đặt implant thì chúng ta sẽ đặt implant vào gần sát mặt trong. And to apply any strategy to keep the buccal bone stable after the healing. Và cái điều thứ hai đó là phải làm cho cái phần xương mặt ngoài nó phải được ổn định trong quá trình mà lành thương. This is called socket preservation technique. Đây là kỹ thuật socket siêu. And it can reduces by 23% the bone remodeling in the buccal aspect. Again, pardon. It can reduce by 23% of the buccal bone. Okay. Cái việc này thì có thể làm giảm tới tối thiểu là 23% cái việc mà làm tiêu xương vùng phần vỏ và hoàn toàn bảo toàn ổ răng sau khi nhổ. So can preserve better aesthetics. Đây gọi là kỹ thuật và socket preservation. Let's see a very old case. Nhìn vào một cái ca rất là lâu, rất là khoảng năm 2009. This patient has a problem we cannot solve with endodontics. Cái bệnh nhân này bị một cái vấn đề và không có thể điều trị nội nha được. Even if we treated many times with endodontists, the patient was feeling pain and we had to extract. Bệnh nhân này thì đã được điều trị nội nha rất chi là nhiều lần và bệnh nhân mỗi lần điều trị thì cảm thấy rất là đau nên chúng tôi quyết định là nhổ răng. The reason was a hidden lateral channel that was not possible to seal. Và ở đây đó là có một cái lateral hole. Lateral. Okay, I'm sorry, là cái phần là không được trám bít được cái ống tủy bên, có một cái ống tủy bên mà không có được trám bít được. So we did an immediate loading. Và tôi cũng tải lực tức thì. We used the socket preservation technique buccal to the implant. Và chúng tôi sử dụng cái kỹ thuật bảo tồn ổ răng. And we also harvested a soft tissue graft from the palate. Và tôi cũng có làm thêm một cái kỹ thuật mà cái ghép mô mềm ở đây. We placed the graft to protect the bone and to improve the aesthetics. Và tôi cho ghép xương và ghép mô mềm ở xung quanh. The article that you see in the bottom area express a highly recommendation to do tissue graft when we do aesthetic implants. Và ở cái bài nghiên cứu bên dưới mà tôi để ở đây á là một cái bài nghiên cứu mà về cái ghép thêm mô mềm, một cái lời khuyên về việc ghép mô mềm xung quanh implant ở những cái vùng thẩm mỹ. This is meant to reduce the aesthetic risk. Đây là cái yếu tố để làm giảm những cái rủi ro về thẩm mỹ. Okay. This article do not say what to use, when and why. Nhưng mà cái bài nghiên cứu này nó cũng không có nói là khi nào cái gì cần dùng trong cái vấn đề, trong cái sự việc này. Khi nào thì chúng ta sẽ ghép mô mềm.
there is a lot of things to say about tissue grafting. Bởi vì thật sự là có rất là nhiều vấn đề liên quan đến ghép mô mềm. You see that after extraction, there is always a little bit of buccal resorption. Như là sau khi nhổ răng thì chúng ta sẽ thấy là có một chút tiêu xương ở vùng xương mặt ngoài. We cannot totally avoid this problem. Và chúng ta không có thể nào hoàn toàn tránh đi cái vấn đề này. It's very important to place the implant in the palatal side of the tooth. Và rất là quan trọng trong cái việc mà đặt cái răng, đặt cái con implant ở cái vị trí gần mặt trong. Because if we have some tissue shrink, we still have enough tissue volume. Cho dù là chúng ta có xảy ra một vài trường hợp về cái mô mềm nó hơi bị co lại thì chúng ta vẫn có đủ mô mềm. In this case, we made a replica of the abutment. Ở cái ca này thì tôi làm temporary abutment. No, a replica of the final abutment. Final abutment. Lúc này thì tôi làm cái phục hình. So we never removed the abutment and didn't disturb the tissue for impression. Lúc này you do impression, right? Take impression. Ở đây thì lấy dấu, sau đó mình đọc lấy dấu. And deliver the final crown. Và cho ra cái mão cuối cùng, sau cùng. This is the crown in place. Và đây là cái phần mão đã được đặt vào răng của bệnh nhân. Before and after. Đây là trước khi. And you can see that the tissue did not move much. Và chúng ta có thể thấy được là cái phần mô mềm nó đã không có di chuyển nhiều. But if I change the emergence profile of the prosthodontics, Nếu mà tôi thay đổi một chút xíu về cái emergent profile thì I can help the tissue to grow. Thì tôi có thể có cái vùng để mà cái mô mềm có thể được tái tạo. And after 3 years, the aesthetic is still good. Và sau 3 năm thì nó vẫn tốt. Phục hình giúp mô mềm di chuyển về phía thân. Also, the thickness of the tissue can be induced with the emergence profile of the prosthodontics. Và sorry again, but please. The prosthodontics shape can induce a tissue adaptation. The gum adapts to the shape of the crown. Okay, cái phần hình dạng mô mềm có thể tương thích với lại cái mão răng. And after 3 years, the aesthetics is still pleasant. Và ở đây thì nhìn cái mô mềm vẫn rất là đẹp, rất là ổn. 4 years. Sau 4 năm. We had the chance to make a CBCT. Tôi có cơ hội để chụp hình community. And we could verify that the buccal bone was still present and stable after 4 years. Và điều quan trọng là cái xương mặt ngoài nó vẫn còn tồn tại ở đó và vẫn còn nguyên ở đó sau 4 năm. Because we used the socket preservation technique. Bởi vì tôi sử dụng cái kỹ thuật bảo tồn ổ răng. 7 years later. Sau 7 năm sau. And 10 years later. 10 năm sau. There are recessions on the neighboring teeth. But on implants, the tissue is not moving. Ở có một xíu cái việc tụt nú ở những cái răng bên cạnh, nhưng mà cái răng mà tôi cắm implant thì nó không có bị.
When we do immediate load, it's extremely important that the insertion torque is enough to give the implant stability. Và trong cái nghiên cứu á, thì cái việc mà đặt tải lực tức thì á, thì cái lực tọt là phải ít nhất là 35 Newton. 35 Newton may be the minimum requirement. Là một cái là ít nhất là phải đạt được 35 Newton. I suggest to increase the Newton up to 50. Tôi đề nghị là nên cho lên tới 50. And to use implant with knife threads. Và chúng ta nên dùng những cái loại implant á, mà có dạng lưỡi cắt. Normal implant give difficulties achieving a good stability. Những cái loại vùng ren thông thường á, thì nó sẽ cho ra một cái kết quả good, right? You mean good? Any ridge implant has wider threads. Và đối với ren của Enrich thì nó có vùng sâu hơn. And they block into the bone very easily. Và so với những cái dòng implant thông thường khác thì cái việc mà vùng cắt xương của implant Enrich thì tốt hơn rất là nhiều và gài vào xương tốt hơn. This special design also give very high surface area. Và cái phần mà tiếp xúc giữa implant và xương á, ở phần mặt ở bề mặt rất là nhiều hơn. The surface will give high bone to implant contact and osseointegration. Và cái bề mặt tiếp xúc á, thì nó càng nhiều thì cái xương xương cũng như là implant sẽ càng vững ổn hơn. Tích hợp xương tốt hơn. And the crown that you place on top of immediate load should never touch the occlusion. Và cái phần mão mà chúng ta đặt á, thì không được chạm tới cái. Because if the implant is moved during the osseointegration, it will be lost. You can translate the red part. I'm trying. Nếu mà implant implant thì không được di chuyển quá nhiều, bởi vì nó sẽ vượt ngưỡng và sẽ dễ bị mất cái khả năng tích hợp xương. In this presentation, my choice is to show my failure and my problems. Và ở trong cái slide này, trong cái bài trình thì hôm nay thì tôi vừa có cho ra những cái tốt và cũng như là những cái ca mà không tốt của tôi, những cái ca không thành công. Because I believe you learn more from failures than from success. Bởi vì tôi tin là các bạn ở đây học nhiều hơn ở những cái ca thất bại hơn là những cái ca thành công. Before pandemic situation, this was the beginning of the case. Từ khi mà lúc mà bị cách ly tới giờ thì đây là cái lúc bắt đầu của một cái ca. There is a big cyst inside the maxilla. Và Bone ở đây thì có một cái nang lớn ở cái phần phía trước của chân răng. This tooth is compromised and has to be extracted. Và chắc chắn là cái răng này là phải nhổ ra. The soft tissue between the tooth is thin. Và ở đây thì cái mô mềm nó khá là mỏng. And first we have to build all the bone. Và ở đây thì chúng ta phải xây dựng rất là nhiều xương, ghép rất là nhiều xương.
So we remove the tooth Chúng ta lại nhổ răng ra. and with the minimal invasive procedure, we remove the cyst, Và chúng ta cũng phải lấy luôn cái nang ra. the infection is removed. Yes. Và So I harvest some autogenous bone from the buccal plate. và tôi cũng lấy đi một phần, cái loại bỏ những cái phần xương bị nhiễm trùng rồi á. This kind of incision is called vista approach. Cái phương pháp này tôi gọi là vista approach. The autogenous bone from the buccal plate is collected. Và tất cả thì những cái phần nhiễm trùng tôi đã lấy ra hết. Bone material is placed to fulfill the cyst area. Và chúng tôi cho ghép xương vào trong cái implant. Xin lỗi, cho ghép xương vào cái phần này. And it was placed a connective tissue graft from tuberosity. Và chúng ta sẽ ghép xương đầy vào trong phần nang đã lấy ra. My first mistake is that I didn't deepithelize very well this graft. Và ở đây thì tôi đã không có chú trọng cái vấn đề về ghép. Now we have enough bone to place our implant. Now we have enough bone to place our implant. Và bây giờ thì chúng ta đã có đủ xương để mà có thể ghép implant. And this is the surgery. Và đây là quá trình phẫu thuật của tôi. So we did an immediate load, non-functional. Và tôi đã thực hiện cái việc mà tải lực tức thì. At that time, this implant from Megagen was experimental. Và lúc này thì tôi đã thực hiện trên con implant này. And I unfortunately had limited choice in length. Và khá là tiếc là nó cái con implant Megagen này nó khá là lúc này là tôi lựa chọn nó hơi bị ngắn.
2 months later, the result is acceptable. 2 tháng sau thì nó khá là chấp nhận được, cũng tạm gọi là chấp nhận được. But the problem is that the patient didn't follow my instructions. Có một cái vấn đề xảy ra là bệnh nhân không có theo cái sự hướng dẫn của tôi. The first rule to do immediate load on a patient is to have trustable patient. Cái chắc là quan nhất là phải cái bệnh nhân đó phải đáng tin, là phải tin, Patients who do what you tell them. và cái người bệnh nhân đó phải tuân thủ theo những cái và những yêu cầu mà tôi đã đặt ra. And they totally remove the contacts to the tooth. Và nó đã làm mất đi cái sự tiếp xúc giữa hai răng. Also in protrusion movement, there's totally no contact. Hoàn toàn là không có một cái sự tiếp xúc nào giữa hai răng cả. So I changed the occlusion like this when you do immediate load, no contact. Và tôi đã thay đổi cái một chút về cái việc mà giảm cái phần mặt nhai như vậy, nhưng mà cũng không có một cái sự tiếp xúc nào cả. Especially for single implant immediate load. Và đặc biệt là cho những cái ca mà một răng tại lực But tức the thì. patient made something very wrong. Và bệnh nhân đã làm một cái việc rất là vô cùng sai. He ate a carrot. Và anh ấy đã ăn cái cà rốt. Before the osseointegration arrived. Và đến trước khi mà cái phục hình cuối cùng nó được mình được phục hình cuối cùng. And my second mistake was that I chose the wrong implant length. Và cái lỗi thứ hai ở đây là tôi đã lựa chọn cái kích thước implant, cái chiều dài implant bị sai. I should have chosen an implant longer. Tôi nên chọn cái con implant dài hơn. So with the carrot, the implant may be moved. Và bởi vì do là ăn cái cà rốt đó cho nên là cái implant nó bị di chuyển. And the result is an implant loss. Và kết quả là đã bị rớt cái con implant ra. So I removed the implant and waited for bone to heal. Và tôi đã lấy cái con implant nó ra và phải đợi cho cái bệnh nhân nó được lành thương, cũng như là phần xương nó được lành lặn, được tái tạo lại. After 2 months, sau 2 tháng, I'm ready for the new implant. và đã sẵn sàng cho cái implant mới. Probe helps me to find the buccal bone position. Và cái cây thám trăm thì nó giúp tôi So I can phát make hiện cái sure vị that, trí xương mặt ngoài. and I will also use expanders. Và lần này thì tôi dùng cái mũi mà nông xương. These Megagen expanders are very useful to increase the thickness of the bone. Và tôi sẽ dùng cái dụng cụ để nông xương, để tăng cái. These are experimental implants. Tăng cái bề dày xương mặt ngoài. Đây là lắp xương. Megagen vào. Megagen. Personally, I totally prefer Energy. Rồi một cách cá nhân thì tôi rất là thích Energy và tôi thích chọn
tôi khuyên các bạn chọn Enerit. So I chose an implant and I did not do immediate load this time. Và tôi đã chọn rất là nhiều loại implant, nhưng mà chắc là chỉ implant Enerit là giúp tôi tại lực tức thì ở cái lần này, những cái lần như vậy là tốt nhất. Because I don't trust the patient anymore. Bởi vì lúc này tôi thật sự tôi không tin tưởng vào bệnh nhân của mình nữa rồi, sau một cú cà rốt. So we will wait 4 to 6 months after implant insertion. Và chúng ta sẽ chờ đợi khoảng 6 tháng. Because Từ 4 đến 6 tháng. this patient may eat some more carrots. Và lần này thì tôi không có tải lực tức thì nữa, tại vì bệnh nhân này lỡ ăn cà rốt nữa thì sao, nên tôi không có chơi tải lực tức thì nữa. This is the implant placed. Và đây là vị trí implant được đặt vào. And when the osseointegration arrives, we are ready for prosthodontics. Và sau khi mà cái phần phục hình thì giờ chúng ta sẽ nói đến việc làm mô mềm. Do you remember that I didn't deepitalize this tissue? Các bạn có nhớ cái bức hình này lần đầu tiên ở cái vùng này nó như thế nào không? This is the reason why you can see this white area, this whiter area of the gum. Và đó là lý do tại sao mà chúng ta thấy cái sự khác biệt ở đây, có phần màu trắng ngay ở trên phần phần nú. And later I will show you the histological evidence. Và sau đây thì tôi sẽ cho các bạn được cho những cái minh chứng. To avoid the appearance of this different color of the tissue, để mà tránh cái việc mà tạo cái phần khác màu của cái mô nú này, chúng ta làm cái gì? we need to complete remove the epithelium up to the basal line. Okay. Loại bỏ The basal biểu mô. line. I got it. Trust me. Loại bỏ biểu mô. Okay. And now we are ready for the new prosthodontics. Chúng ta đã sẵn sàng cho cái phục hình. Minimal approach. Abutment. Cho abutment. And crown again. Same technique. Và chọn gắn abutment rồi sau đó gắn mão. Now we set the emergence profile. Chúng ta sẽ thấy phần emergent profile. So we can create a shape of the tissue which fits better to the aesthetic. Chúng ta có thể thấy được là cái răng hình dáng nó đã vừa vặn hơn. And after the tissue is enough mature, và khi mà cái mô mềm nó đã được dày dặn hơn thì we were able to go to the final prosthodontics. Và cuối cùng là chúng ta có thể đến phần phục hình sau cùng. I also removed part of the epithelium to better integrate the color and the texture. Và lúc này thì tôi đã tiếp tục loại bỏ cái biểu mô để cho cái phần thẩm mỹ cũng như là cái màu sắc nó được đồng điệu hơn. Before and after. Trước và sau. Wow. Beginning and the final prosthodontics. Và lúc kết thúc. 2 years of follow-up. Và 2 năm theo dõi sau đó. Before and after again. Trước và sau 2 năm.
Let's talk about also the prosto level. Chúng ta hãy nói về will we have a break? Do you think? Yes, this is the perfect moment. Yes. So we can yes. tell them that Yeah, we give the break, and then we will talk about the phenotype modulation of the baobab seed. Okay. Để chúng ta lấy lại năng lượng cho buổi học thì chúng ta sẽ có khoảng 5 phút để giải lao, và trước khi bước vào cái phần rất là quan trọng, đó là một cái theory của một cái nghiên cứu và cũng như là một cái kinh nghiệm của bác David về việc mà ghép mô mềm. Thì chúng ta sẽ giải lao trong vòng 5 phút rồi chúng ta sẽ quay lại với bác David. How many minutes of break do you want? 5 minutes, I think is okay. 5 minutes is perfect. Okay. 5 minutes. Okay. See you after 5 minutes. Hello. Trong quá trình này thì các bác sĩ có thể gửi câu hỏi đến cho các bạn admin tính nha và tính nha để có thể cuối giờ thì em sẽ đọc câu hỏi lên cho bác David trả lời cho mọi người ạ. Có hai cách mà các bác sĩ có thể gửi câu hỏi. Một, các bác sĩ có thể nhắn vào cái ô mà có chữ nếu mà chúng ta nhắn vào, mình sẽ nhắn trực tiếp vào cái khung mà có chữ Q và chữ A, Q&A, để mà mình đặt câu hỏi. Tại vì nếu mà mình đặt ở đó thì em không có bị mất cái câu hỏi của mình, tại vì trong cái chat đó thì nhiều khi cái chữ nó chạy lên liên tục đó, em sợ bị mất câu hỏi của các bác sĩ. Nên là có một số cái câu hỏi đó thì tụi em đã lưu lại rồi, nhưng mà có một số câu mà bây giờ mình bắt đầu đặt đó, thì mình cứ đặt trực tiếp vào trong cái ô mà Q&A đó, rồi em sẽ đọc tất cả những câu hỏi đó vào phút cuối giờ, lúc mà mình có cái đoạn trả lời câu hỏi. Là trong cái quá trình mà dịch thuật của em thì ở đây thì ngày hôm nay thì có một cái sự hỗ trợ rất là nhiệt tình của bác sĩ Đoàn Long Tú đang hỗ trợ cho em dịch thuật ngày hôm nay ạ. Nếu mà Zoom mà nó có cái nút thả tim là em sẽ thả tim cho bác sĩ Đoàn Long Tú rất là nhiều ạ, vì đã hỗ trợ cho em liên tục. Annie, thank you very much for the translation. Yes, pardon? Thank you very much for the translation. I
I have to thank you for such a lot of information. Actually, today I have a very special help, like from another doctor. He also support me to do translation for you. Thank you very much. Dạ, cái bài học ngày hôm nay thì mình mình có được lưu lại, nhưng mà sẽ không có chia sẻ, mình không có chia sẻ, mình không có chia sẻ rộng rãi, mà không có chia sẻ luôn á, cho nên là hy vọng là mình có thể nán lại đến hết cuối giờ để mình nghe, tại vì bài này thì tụi em không có phát lại rồi. Bác sĩ Đỗ Huy Việt ơi, anh có thể anh nhắn vào trong ô câu hỏi trả lời anh, để cái câu hỏi của mình nó không có bị trôi đi, tại vì em sợ là cái phần câu hỏi của mình nó bị trôi đi, nên là mình có thể nhấn vào cái ô mà câu hỏi trả lời để mà mình đặt câu hỏi, thì em sẽ không có đọc thiếu cái câu trả lời của mình, câu hỏi của mình nha. Sắp tới thì Tính Nha cũng sẽ có một cái bài webinar về sự tương quan giữa mô mềm và mô cứng, thì hy vọng cũng được sự đón nhận của quý bác sĩ. Quý bác sĩ có thể nhấn vào trong cái link đăng ký và buổi webinar cũng cùng giờ ngày 25 tháng 5. When you want, you tell me to begin. Yeah, I think we can come back now to save time. Hello. Cái gì vậy trời? We think that how we will arrange enough time, because we also have the Q&A part, so hopefully we will do. Yeah, 1 more hour. It's 1 hour. 1 hour left. 1 hour left. Okay. So also Q&A question maybe take about 15 to 20 minutes, because now I receive a lot of questions. Happy. Let's begin with the phenotype modulation. Chúng ta hãy bắt đầu với cái việc loại hình nướu. When we harvest soft tissue grafting, we have different choices from the palate. Khi mà chúng ta muốn lấy ghép mô mềm thì chúng ta lấy cái mô mềm từ những cái vùng khác, thì chúng ta có rất là nhiều cái vùng để mà chúng ta có thể lựa chọn. We can harvest connective tissue from the deep area of the palate. Và cái đợt đầu tiên thì chúng ta có thể lấy mô mềm ngay từ mô liên kết, ngay từ vùng này. From first molar to first premolar is quite a safe area. Từ cái vùng răng cối, từ first molar to second molar, right? Từ cái vùng răng cối thứ nhất đến vùng răng cối thứ hai. First molar to first premolar. First molar to first premolar. I see. Từ răng 4 tới răng 6 là tốt nhất. We can also harvest from the surface of the palate the tissue. Chúng ta có thể lấy từ cái phần mặt ngoài. Or we can take the tuberosity area behind the wisdom teeth.
hoặc là chúng ta có thể lấy tại cái vùng lồi cũng Let's begin sau răng with khôn. the first. Let's begin with the surface of the palate. Hãy bắt đầu bằng cái việc mà lấy mô liên kết từ cái vùng này. This is a very easy surgery Đây là một cái and safe. phẫu thuật vô cùng đơn giản và dễ dàng. We are far away from the great palate artery. Và ở đây thì chúng ta hoàn toàn là xa, có cái khoảng cách rất là xa so với cái phần động mạch như là ở phần khẩu cái lớn. This tissue is characterized by high density of connective and epithelium. Và ở đây là có một cái sự kết tương quan mạnh mẽ giữa cái vùng mô liên kết dày và chắc, vùng mô liên kết dày và trắng. And it shows very high stability over time in terms of volume. Và tạo ra và như vậy thì sẽ tạo ra một cái cơ hội rất là tốt. The big problem of this Để duy kind trì of thể tích tissue lâu dài. Để duy trì cái thể tích lâu dài is that you need to deepitalize it very well. You need to remove the epithelium very well. Chúng ta phải Otherwise, it gives a different color. Chúng ta phải loại bỏ cái biểu mô rất là tốt, để nếu không thì nó sẽ dễ bị biến đổi màu sắc. And also the texture is different from the buccal tissue. Và cũng như là cái hình dạng, hình thái nó sẽ khác nhau ở cái vùng mô mặt ngoài. We also know very well the connective graft from the palate. Chúng ta rất hiểu rất rõ về cái phần mà mô liên kết từ cái vùng này, lấy từ khẩu cái. This area is more dangerous because we have the great palatal artery. Nếu mà chúng ta lấy cái vùng này thì cái vùng mô liên kết này khá là gần cái vùng khẩu cái và rất là nguy hiểm. And we may have a lot of bleeding during the surgery. Và chúng ta sẽ có rất là nhiều cái việc mà chảy máu khi mà trong quá trình phẫu thuật. The risk of bleeding is increased in elder patients. Và đặc biệt là cái việc chảy máu nó thường xảy ra đối với những người già. And it is also increased in patients who takes medicines from the heart. Và đặc biệt là những người mà có dùng thuốc trợ tim. Because they can reduce the coagulation. Bởi vì what we harvest is a connective tissue which is very soft. Bởi vì cái phần vùng mô liên kết này nó có thể rất là mềm mỏng. The size and the shape is not fixed, is very elastic. Và ở cái phần mô sâu thì có nhiều mô tuyến cũng như là mô mỡ, và rất là kích thước vùng này thì sẽ không có phù hợp. We also harvest glandular and fat system inside this graft. Và chúng ta có thể lấy đi cả mô tuyến cũng như là mô mỡ, as well as periosteum. Thay vì là phần mô liên kết chúng ta cần. This free structure will resorb after grafting. Và như vậy thì nó sẽ không mang lại kết quả tốt sau khi ghép. That is why this tissue is not so stable over time.
Và đó là lý do tại sao mà cái phần mô nó không có được ổn định xuyên suốt quá trình. It shrinks, it reduces the volume compared to what we grafted. Nó bị co lại và nhỏ hơn so với cái kích thước mà chúng ta trước khi chúng ta ghép nó vào. But the beautiful thing of this graft is that it has no color change of the tissue. Nhưng mà cái điều thành công ở đây là không có bị thay đổi về màu sắc. Because it receives the epithelium from the surrounding place where we put. Và bởi vì nó đã được But there is something which is called tuberosity. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến cái việc mà lấy mô vùng lối cũ. Is the tissue behind the molars. Đây là cái vùng mô mà lồi cũ, thì đây là cái vùng mô, đây là cái vùng mô mà đằng sau cái răng 8. If we stay inside the keratinized mucosa area, khi mà keratinized mucosa. Hang on, because I try to remember the words. Okay. Khi lấy đúng. Okay, sorry, I remember that. Rồi chúng ta mình lấy đúng vùng mô nướu sừng hóa. Yes. There's very low risk to give problem to the patient. Nó sẽ làm giảm tối thiểu cái rủi ro đối với bệnh nhân. And pain is very low as well as very low bleeding. Và đặc biệt là sẽ rất là ít chảy máu. We have to take care not to go in the thin mucosa of the palate because we can create big damages to muscles and nerves. Bởi vì chúng ta phải lấy đúng cái vùng mô nướu sừng hóa và tránh đi những cái động mạch. So we have to stay in the pink area. Và chúng ta phải chú ý cái phần màu hồng đó thôi. Lấy ở phần màu hồng đó. It heals extremely fast. Và nó lành thương cực kỳ nhanh. And there is a huge amount of connective tissue who's very dense. Và ở đây thì cái phần mà ở cái phần này mô liên kết thì nó sẽ rất là dày dặn, mô liên kết đặc. But we have to remove the epithelium because the color is very bright. Và ở đây thì chúng ta sẽ loại bỏ một số cái phần biểu mô. And the thickness of the epithelium is 0.6 millimeters. Và ở đây thì khoảng cách là 0,6 mm. Which is almost 3 times the thickness of the rest of the graft in the palate. 0,6 mm biểu mô này gấp 3 lần so với 3 times, right? 3 times so với 3 lần so với vùng mô vùng khẩu cái. It's a great opportunity to achieve volume. Đó là một cái cơ hội tốt để mà làm tăng cái bề dày của mô mềm. Because it grows over time. Bởi vì nó sẽ cứ như vậy mà tăng trưởng và dày hơn theo thời gian. But we must learn how to use it. Nhưng mà chúng ta phải học cách để sử dụng nó. Because if you don't know how to use it, you can have very big problems. Nếu mà chúng ta không có biết cái cách sử dụng nó thì chúng ta sẽ có rất là nhiều cái vấn đề xảy ra. So before I will show you my problems with mistake case. Tôi lại cho các bạn xem một cái đầy lỗi lầm của tôi. So I can explain how to use it properly.
Và tôi từ cái ca này thì tôi sẽ chỉ cho các bạn cách dùng và cách sử dụng, làm như thế nào một cách hoàn chỉnh hơn. So here a piece of tuberosity is harvested. Đây là một cái phần mô liên kết mà tôi đã lấy ra và chuẩn bị And thực it's hiện việc ghép. placed in the missing area of the gum. Và tôi đã đặt nó vào cái vùng mà đã bị mất mô mềm này. It begins growing little by little. Và nó đã bắt đầu phát triển và dày dặn hơn một chút một, từng chút một. 6 months later, everything is perfect. Sau 6 tháng sau thì mọi thứ hoàn hảo. But look what happens after 1 year. Và đây là cái hiện tượng xảy ra sau 1 năm. It is becoming like a tumor. Và nó trở nên bị nó And trở after nên hơi 3 dày hơn. years, Và sau 3 năm it grew so much that it's going to eat the crown. và nó dần dần trở nên bị tiêu đi và thậm chí là còn xẹp hơn so với cái phần mão răng. So it's very dangerous to use this tissue in the frontal area. Vậy thì rất là nguy hiểm khi mà chúng ta sử dụng một cái mô ở cái vùng khác. The color is white. Đầu tiên là cái màu sắc thì nó có màu trắng. And the growth is too much. Cái việc mà nó dày dặn mô lên một cách quá nhiều. This is a mistake. Đây là một cái lỗi. 5 years later. Sau 5 năm sau. 9 years later. Sau 9 năm sau. This tissue is extremely resistant. Và cái mô mềm này á, thì nó lại càng ngày càng không có vật ổn. But the reason why it has a different way to develop đó là lý do tại sao chúng ta có nhiều cách để mà phát triển và thay đổi. is because it has different phenotypes. Bởi vì do là nó có rất là nhiều cái loại hình nướu khác nhau, hay là còn gọi dùng đúng thuật ngữ là phenotype. The cells organize in a different way than different areas of the mouth. Đó là chúng ta sẽ ghép mô mềm ở một cái vị trí. In literature, it was very interesting because we need something that gives very good volume. Bởi vì lúc đầu thì chúng ta luôn luôn cần một cái gì đó mà làm cho tăng cái thể tích mô mềm lên thật là nhiều. It's a great chance to make simple surgeries. Và đó là một cái cơ hội để chúng ta có thể làm những cái phẫu thuật đơn giản nhất. But we need to learn how to control the volume increase. Nhưng mà chúng ta phải, quan trọng nhất là chúng ta phải học được cái cách mà quản lý được cái việc mà cái thể tích nó tăng lên như thế nào và tăng lên bao nhiêu. Compared to palate, the tuberosity grows more. So với cái phần mô mà lấy ở khẩu cái á, thì cái tuber á, là phần mô lấy ở vùng sau phần răng số 8 thì nó tốt hơn. And compared to the palate, the density of the collagen fiber is 3 to 4 times more. Và ở cái phần mô mềm mà lấy từ sau cái phần răng số 8 á, thì cái collagen This means nó nhiều hơn. This means that Crosslink it's very nhiều hơn. resistant. Chính vì vậy nó rất là ổn định. This is how to harvest.
là cách mà tôi lấy cái cái mô liên kết ở phía mặt sau vùng răng 6, răng 8 ra. And it's very important to completely remove all the epithelium. Và cái rất là quan trọng vì chúng ta phải loại bỏ tất cả các biểu mô ra. Otherwise, the color change will be difficult to manage. Nếu không thì cái màu nướu nó sẽ thay đổi và không có thẩm mỹ nữa. This is the case with which I began. Đây là cái ca mà khi mà tôi bắt đầu. With a perfect tissue architecture. Với một cái hình mô nướu rất là hoàn hảo. And due to the broken root, I had to place the implant. Nhưng mà bởi vì gãy phần chân răng cho nên là tôi phải đặt cái con implant vào. I cut the root for a minimal invasive extraction. Và tôi đã dùng cái phương pháp nhổ răng xâm lấn tối thiểu để mà để nhổ răng. It's very important to preserve the integrity of the tissue surrounding the extraction. Cái vấn đề rất là quan trọng để bảo vệ cái mô ở cái phần xung quanh của cái Never to apply never to apply forces towards the buccal area. Và đặc biệt là các bạn nên ghi nhớ là không được tạo lực lên cái vùng xương mặt ngoài. Because the buccal bone is fragile but very important. Cho dù là cái phần xương mặt ngoài tuy có mỏng hoặc ít nhưng nó vô cùng quan trọng và rất là dễ. Tuy nó mỏng manh nhưng nó rất quan trọng. We should choose an implant that gives very high stability. Vì vậy chúng ta phải chọn một cái con implant mà có cái độ vẫn ổn cao. And position it in the correct placement, minimum 0.5 mm below the buccal bone. Và phải đặt cái con implant là ít nhất là 1.5 or 0.5. The implant has to be a little bit palatal. Và như cái phần lúc đầu mà tôi đã nói thì khi đặt con implant này nó phải đặt vào ở mặt trong của implant. Mặt trong của And we should leave a space buccal to the bone which is minimum 2 mm. Và phải tạo ra cái phần khoảng cách giữa cái xương mặt ngoài đó là 2 mm. The stability here is very good. Và ở đây tôi dùng tôi đo cái độ ISQ thì cái độ cái số thông số cho ra rất là tốt, 76 rồi. So we can do immediate load. Và như vậy thì tôi có thể tải lực tức thì. I immediately create the final abutment. Và tôi đã cho thực hiện cái abutment cho tiện. Do the socket preservation with bovine bone material. Tôi đã cho ghép cái xương với ghép xương bò. But I made a mistake. Và tôi đã lại có xảy ra lỗi lầm ở phút này. This bone would be enough. Và các bạn có nghĩ là cái xương này là đủ chưa? But I wanted to be a graft even if this was enough. Tôi vẫn nghĩ là nó chưa, là phải cần ghép thêm cái khác nữa thì mới đủ. Hay là I took a very little piece of tuberosity. Và tôi đã lấy một cái phần mô liên kết nhỏ. I completely removed the epithelium. Và tôi đã lấy ra hết những cái biểu mô. But my mistake is that I placed too much bone. Nhưng vấn đề là bởi vì tôi đã ghép quá nhiều xương. So the grafting is too much next to the surface. Và
cái xương nó đã quá nhiều ở cái bề mặt. And I cannot push it deeper. Và chính như vậy tôi không có thể đặt nó sâu hơn. So my mistake was that I didn't put this graft enough deep. Bởi vì lúc này thì lỗi do tôi là không có đặt cái xương ghép này vào sâu hơn, đủ sâu. This little baobab seed will create a huge amount of problem to me. Cái này thì tôi gọi nó là bao bát, tức là một chút xíu vậy thôi mà ảnh hưởng rất là nhiều đến tôi. It seems very little. Nó nhìn thì nó không có nhiều, nó chỉ một chút xíu thôi. But the effect may be explosive. Nhưng mà cái kết quả là đưa ra một cái vấn đề vô cùng to lớn và trở ngại. It began growing more and more. Nó tự động phát triển càng ngày càng to hơn. And from here, từ một chút xíu này, it became big like this. và nó trở nên to hơn như cái hình này. Like a tumor. Like a tumor. What tumor? Tumor is a disease where people die. Something that grows inside you that you don't want. Cancer. Cancer. Cancer, I see. Nhưng nó mọc lên giống như là một cái gì đó bị I wait for tissue maturation. Viêm. I wait for tissue maturation. Và tôi chờ như một cái u. Tôi chờ cho đến khi mà cái mô mềm nó trở nên tốt hơn, cứng hơn. And in order to solve this problem, I use a diamond burr. Tôi dùng cái mũi khoan kim cương. So I completely remove all the epithelium. Và tôi đã loại bỏ hết tất cả những cái vùng biểu mô đó. And I protect the blood coagulum for 24 hours. Và tôi đã bảo vệ cái vùng này trong 24 tiếng. So now the epithelium from the surrounding tissue can grow on top of my baobab. Và như vậy thì cái phần mô nó sẽ ý không? Ở đây baobab technique là gieo một miếng mô nhỏ rồi sẽ phát triển như là một cái cây, như là cây baobab, như là một cái cây baobab ở châu Phi, và nó sẽ bao bọc lại. So a solution to solve this problem is to use diamond burr on top of turbine and remove the epithelium. Và ở đây á, thì cái mà tôi làm á, để mà loại trừ đi đó, chúng ta sẽ dùng một cái mũi khoan kim cương và lấy đi cái phần mô. 3 weeks later, sau 3 tuần, 6 months later, sau 6 tháng. Now the tissue is getting better. Vậy bây giờ thì cái phần mô đã trở nên tốt hơn. Still you can see something but the patient is not concerned. Bởi cho dù là ở đây vẫn còn thấy một chút xíu cái phần hơi nhô lên, nhưng mà bệnh nhân cảm thấy bình thường, không vấn đề gì hết. This is 4 years from the implant placement. Đây là 4 năm sau khi mà cái ghép implant. And the tissue finally got ideal. Và cuối cùng thì cái mô mềm cũng trở nên hoàn thiện hơn sau 4 năm. I showed this case on purpose to show you the problem that you might have if you do not use the tuberosity in the correct way. Cái này là một cái mà
Tôi muốn cho các bạn xem cái ca này bởi vì tôi muốn các bạn sử dụng cái ghép mô một cách đúng đắn và tốt nhất. Okay. Can I get back to the previous slide because I want to make sure what I translate is correct about your baobab technique, right? So, here I'm showing some wrong cases and how to solve problems. So if this happens to them, they know what to do. So over here, baobab is a problem or baobab is a technique? The baobab technique is not described yet. Oh, the not described, yes. Okay. So the little thing that uses so and it's rolling off, and what you call that? What's the little tiny small tissue rolling up into big, and what you call that? And yes, what's the special language to use to call that? Diamond burr on top of turbine and remove epithelium. Epithelium. Oh, okay. Total remove of epithelium. It works fine for good aesthetics. Okay. Okay, understand. We can go further. Why does it grow? Vậy thì tại sao nó tăng thể tích? We made the histologic studies. Và tôi đã làm rất là nhiều cái nghiên cứu. With many measurements. Và rất là nhiều cái đo đạc. And the perimeter of the basal line of the cells. Và ở đây á, thì cái phần mà có nhiều tế bào đáy. This is palate. Đây là tế bào đáy. This is tuberosity. Can you explain more, then I can easy to translate? I will tell you in a while. This is palate and this is tuberosity. Đây là cái phần palate, là đây là cái vùng palate là cái vùng mà lấy mô mềm ở khẩu cái, còn cái vùng kia là tuner là cái vùng lồi cũ sẽ nhiều hơn, nhiều tế bào đáy ở vùng lồi cũ. Very different tissue organization. Rất là khác nhau trong cái việc mà quản lý cái mô mềm khi chúng ta lấy từ những cái vùng này. The tuberosity has more surface in the basal cells than palate. Ở cái phần mô liên kết mà chúng ta lấy ở vùng lồi cũ thường là sẽ có nhiều cái tế bào hơn, nhiều tế bào đáy hơn là do ở cái vùng khẩu cái, bởi vì do khả năng đáp ứng cái quá trình phát triển mạnh hơn, như là sinh sản, tạo nhiều biểu mô và tạo một cách liên tục. 2 times more basal cells. Và ở cái phần mà mô ở phía sau cái răng số 8 thì nó sẽ có là hai lần. This area is responsible to the color. Nó sẽ thể hiện qua cái phần màu sắc. And we have to completely remove these cells. Và chúng ta phải hoàn toàn loại bỏ đi hết những cái phần biểu mô đó. And if we use only the deep connective, the volume will be more controllable. Và mình dùng cái vùng mà càng sâu thì sẽ càng dễ dàng trong cái việc mà điều khiển. The number of cells division between palate and tuber is equal. Và đây là cái the số multiplication is equal. Cái tế bào đáy là bằng nhau, như nhau. But because the tuberosity has basal cell, it grows 2 times faster. The palate, right?
The ballast. Basal cell of the epithelium make it grow 2 times faster. This is the ballast or the bundle. The cells which are at the base of epithelium. Tế bào đáy ở vùng lồi cũ thì có cái phần phát triển mạnh hơn. And it is the reason why it becomes bigger and more white. Đó là lý do tại sao mà nó trở nên to hơn và trắng. So if we remove this area, khi mà chúng ta loại bỏ nó, cái vùng đó, we will solve the problem of color. chúng ta sẽ giải quyết được cái vấn đề về việc thay đổi màu sắc. Still we will have a growth. Và chúng ta vẫn phải giữ được cái that I like to call the baobab seed effect. Và ở đây thì tôi sẽ gọi cái kỹ thuật này gọi là kỹ thuật bao báp, hạt bao báp. This is the baobab. Đây là cái cây bao bắp ở bên ở châu Phi. But how can we control how big it becomes? Cái cách nào để chúng ta kiểm soát? We have to completely remove the epithelium. Chúng ta phải hoàn toàn loại bỏ những cái biểu môn, những cái At least 0.6 mm. Và chúng ta phải loại bỏ hết những cái mầm móng nhỏ, kiểm soát hết các vấn đề để không để nó lớn hơn. Do đó là chúng ta phải loại bỏ hết những cái tế bào đáy. We have to follow 3 rules. Chúng ta phải tuân thủ theo 3 nguyên tắc. To use it safely. Để sử dụng nó một cách an toàn nhất. Without problems. Mà không có một cái vấn đề gì. It has to be very little piece. Nó là một cái mảnh vô cùng nhỏ. We have to put it deep inside the pocket. Và chúng ta phải đặt nó sâu vào trong cái túi núm. And to completely remove the epithelium. Và phải đặc biệt là phải loại bỏ những mầm móng nhỏ. Again, little, deep and without epithelium. Và đầu tiên là một chút và đặt sâu vào và phải loại bỏ hết những cái tế. Chúng ta có thể lấy được những cái ưu ái của cái việc mà tạo ra được một cái mô dày đặc. Without alteration of color. Mà không có một cái sự nhiễu loạn của cái màu sắc. And with a good control in final result. Và dễ dàng kiểm soát cái kết quả thẩm mỹ của cái phần ghép mô. Now I show you how to use the baobab seed. Và đây là tôi sẽ chỉ cho các bạn cách sử dụng cái kỹ thuật bao bắp này. In this case, there is a bone loss in this area. Ở cái trường hợp này thì sẽ có một phần thiếu xương ở cái vùng này. There's a vertical missing of the loss. Nó sẽ có cái phần mất xương theo chiều vertical. And if we place an implant here, if we place an implant here, we risk a terrible recession. Và nếu mà chúng ta đặt cái implant vào ở đây thì sẽ xảy ra trường hợp tụt nú vô cùng nghiêm trọng. So if we do nothing, this tissue after implant will go up to recession. Pardon? Sorry. The buccal tissue, if we do nothing, will go up to recession. Cái xương mặt ngoài nó sẽ bị tiêu đi nếu mà khi mà mô nú nó bị tụt nú thì nó sẽ bị
tiêu xương và tụt nướu sẽ ảnh hưởng đến nhau, nếu can thiệp gì thì cũng sẽ bị tụt nướu. But this patient has high aesthetic demand. Nhưng mà tại vì do là bệnh nhân này rất là có yêu cầu cao trong cái việc mà thẩm mỹ. He doesn't want bone regeneration. He do not accept for bone regeneration. Và không có muốn ghép xương. And wants a minimal invasive surgery. Và muốn làm phẫu thuật nhanh. We begin with recession. Và tôi bắt đầu đến cái vùng mà nó bị tụt nướu. The buccal tissue is too height. Và cái vùng xương mặt ngoài nó quá cao. So we needed to create a tissue that comes back down. Và lúc này thì tôi cần phải làm tái tạo cái mô mà nó phải hạ xuống. And also we have to rebuild this buccal volume. Và đồng thời cũng phải làm xây thêm cái phần xương mặt ngoài nó trở nên dày dặn hơn. So I will use the baobab seed to recreate the missing volume. Vậy thì tôi sẽ dùng cái kỹ thuật bao bắp để mà làm. Because I want this tissue, it grows over time. Vì tôi muốn là cái phần mô này nó được phát triển một đều đặn. And this is the surgery. Và đây là quá trình phẫu thuật. About nothing and everything all at once. I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I I create give a myself pocket in the soft creeps. tissue. Sometimes my mind plays tricks This is on half me. thickness incision. It all keeps adding Đây up. là I think I'm Half thickness incision. tôi sẽ lục và bán phần. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Grasping to control, so I better hold on. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? My concern. Ok.
Hello. Can you hear me? Yes, yes. Now I can hear you. This is the implant positioning. Đây là vị trí của con implant. And we immediately place the final abutment. Và tôi đã đặt cái con implant cuối cùng. That's not The tuberosity is very well deepitalized and placed deep inside a half thickness incision. Và cái phần mô mà tôi ghép nó đã được đặt sâu vào bên trong của cái được đặt sâu vào trong túi nướu. The thickness is not enough what we need. Cái độ dày thì chưa đủ mà chúng ta cần. This is totally not a problem because it will grow by itself. Bởi vì chúng ta sẽ không có cần lo lắng, bởi vì nó sẽ tự động phát triển và dày dặn lên. We prepare the prosthetic part. Và chúng ta chuẩn bị cái phần ở bên mình phục hình. And we are ready for the crown. Và chúng ta sẵn sàng cho cái phần mão. We polish the composite very, very well. Và cái việc đánh bóng diễn ra rất là tốt. And we put the crown in position. Và chúng ta đặt cái vị trí mão răng vào vị trí. Now the important part is to leave some space here. Cái điều quan trọng là chúng ta phải để một chút khoảng cách ở vị trí đó. And the baobab has to be deep inside the receiving tissue. Và cái điều quan trọng là cái biểu mô nó phải được đặt ở ngay sâu vào bên trong. So the baobab seed is placed very deep with the micrograft. Và mình ghép một cái mảnh rất là nhỏ và được đặt sâu vào bên trong. Yes. The blood clot is stabilized by the crown. Và được Coagulum. cục máu đông nó sẽ bảo vệ. And the graft is very deep and very little. Được đặt vào vị trí sâu vào bên trong và cái cục máu đông sẽ nói chung là nó sẽ được giữ và bởi phục hình. In the next 6 months it will begin growing. Và sau 6 tháng thì nó sẽ bắt đầu là nó sẽ bắt đầu tái tạo. So we have to guide the growing with the emergence profile. Chúng ta phải định hướng cho bằng cái việc mà phục hình. In this case, we want the tissue to grow coronally. Ở cái ca này thì tôi muốn là cái mô mềm được tái. So we leave some space so the tissue can grow inside. Mô nềm sẽ phải tăng sinh về phía thân răng. And also we do the crown more buccal so the tissue will follow the crown emergence profile. Do đó chúng ta để một chút phần nướu, một phần kẽ hở để giữa phục hình và nướu. According to the baobab phenotype, và the tissue will grow up to the crown. Sẽ làm cho cái phần profile của phục hình nó hơi nhiều ở phía ngoài và mô mềm sẽ tự động đi theo cái phần răng sứ.
And then we'll follow the emergence profile. Và cứ như vậy và đi theo cái phần emergent profile. So by itself, it can recreate all the volume that we need. Chính vì vậy nó sẽ tự tạo ra cái mô mềm mà chúng ta cần. 3 months, Sau 3 tháng, it begin growing. nó lại bắt đầu phát triển thêm. We can apply digital smile design described by Christian Coachman. Chúng ta có thể làm smile design. So we can change the shape of the provisional to make perfect symmetry. Chúng ta có thể làm cho nó trở nên hoàn hảo hơn. And we wait for maturation. Để cho nó đối xứng, có tính đối xứng hơn. The resin should never invade the biologic width. Và Not too deep. và khi resin. mà đặt phục hình thì không được xâm lấn đến khoảng sinh học. And Không the được bone đặt is quá sâu. Yes. The bone is very far from the tissue. So the only thing that keep those tissue in place is the superpower of the baobab seed. Và cái phần xương thì rất là xa với lại cái phần mô mềm này, bởi vì nó đã được cắt ra bởi cái bao bắp, cái bao bắp, cái kỹ thuật bao bắp của ổng là gọi là hạt giống bao bắp này. It grows to create all the volume. Và before and after. On the left you see before, and on the right you see after. The expansion gives a good harmony and good aesthetics. Cái sự nở rộng này của cái nó đã làm lên cái sự hài hòa hơn. We replicate beginning. Đây là lúc bắt đầu. This was the request from the patient. Đây là yêu cầu của bệnh nhân. And this is the result. Và đây là kết quả. Okay. So the tissue grows bigger than it would have done without the baobab. With the baobab, right? Not without, right? It grows more than naturally. Nó đã cái mô nó đã được tái tạo một cách tự nhiên. And also give với kỹ thuật bao bắp. This is 3 years later. 3 năm 3 sau. years later. 3 năm sau. And 4 years later. Và 4 năm sau. Tissue stays very stable. Mô mềm nó rất là ổn định. And there's no problem of color. Và không có vấn đề gì về biến đổi màu sắc. And the volume is again very stable. Và cái thể tích thì rất là ổn.
without any bone regeneration. mà không cần phải ghép xương. So when we choose different tissue graft, Khi nào chúng ta sẽ chọn cái phần mô mềm để ghép ở những vùng khác nhau, we should use the deep connective when we just want to protect the bone. chúng ta sẽ dùng cái vùng mô ở khẩu cái khi mà chúng ta chỉ muốn bảo vệ cái vùng ghép xương. But the deep connective from the palate Và sự kết nối sâu sắc giữa các mô liên kết, it shrinks, it Nó sẽ- reduces the volume over maturation. nó sẽ co lại và làm thay đổi cái nó sẽ co lại và thay đổi cái diện tích. If we take the surface of the palate, Mình the lấy green one, cái phần mặt ngoài của phần ghép mô ở khẩu cái. Ok, it will be very stable. nó sẽ rất là vẫn ổn. But again, we will have a problem of color. Nhưng mà ngược lại thì nó sẽ có cái vấn đề về cái màu sắc. So we have to deepitalize it very well. Vì vậy chúng ta phải sử dụng một cách rất là cẩn thận và kiểm soát rất tốt. If we want something that increase the volume, Mà nếu chúng ta muốn ghép mô mà để tăng cái thể tích nhiều, we can use tuberosity. thì chúng ta có thể dùng cái mô liên kết được lấy từ cái vùng đằng sau của cái răng số 8. But we must be very careful Mà chúng ta phải cần vô cùng rất phải cẩn thận. because if you use it in the wrong way, may be a big mistake. Nếu mà dùng sai cách thì có thể là gặp nhiều cái vấn đề, giống như tôi vừa mới cho các bạn xem. It's important to remove epithelium very well. Và cái vấn đề quan trọng đó là chúng ta phải loại bỏ hết những cái biểu mô, To use it very little. và sử dụng một chút thôi. And also to put it very deep. Và phải đặt nó vào sâu bên trong. So there are many factors that affect the tissue maturation. Lồi cũ hay lồi cũ. There are many rules to respect. Rất có nhiều cái nguyên tắc để mà quan trọng. And I hope we will have the chance in the future to stay one or more day together. Tôi hy vọng là sẽ có 1 đến 2 ngày tại Việt Nam mà tôi có thể truyền tải hết những cái kiến thức này. So I will be able to give all the information about these rules. Và tôi có thể truyền đạt được hết tất cả những cái kiến thức và những cái nguyên tắc này cho các bạn một cách toàn diện nhất. I thank you very much for the invitation, and I'm here to answer all your questions. Và tôi rất là cảm ơn các bạn đã ở đây để lắng nghe tôi trình bày, và các bạn có bất cứ câu hỏi gì thì có thể đặt câu hỏi với tôi. Từ bây giờ tôi luôn sẵn sàng trả lời hết tất cả những thắc mắc của các bạn. And thank you for the translation. It was very difficult for you, I know. Thank you. Yes, but I got a lot of support. So if you want for me to answer some question, I'm here for you. Okay. There are a long list of perfection. Em sẽ đọc những cái câu hỏi từ
từ trên xuống dưới mà em đã nhận được cái list từ bác sĩ, từ các bác sĩ. Ok. Câu đầu tiên là cái câu mà implant cái âm dưới xương ổ nhổ răng theo kinh nghiệm của giáo sư là thế nào, thì câu này đã được trả lời là dưới viền nú từ 3 đến 4 mm. Implant cái tức thì vùng thẩm mỹ. Và đó cũng chính em sẽ trả lời cho đầy đủ cái câu hỏi đó luôn, là câu trả lời là dưới viền nú từ 3 đến 4 mm, và đó cũng chính là khoảng sinh học cần. Câu hỏi thứ hai là implant cái tức thì vùng thẩm mỹ thường âm dưới xương ổ răng ở mặt ngoài theo kinh nghiệm của giáo sư là thế nào? Câu hỏi tiếp theo là ghép lợi tự do bác sĩ lấy ở vùng nào, có chú thích gì về màu sắc? May I answer to some question? Because I see the one. because the I question, can read it with translator. you know, because the question I got over here, the question you already answered in your lecture. Therefore, I try to remove, like, I try to focus on the question that you didn't mention in the lecture. You're fantastic. So that's why it takes a little more time for me to read. So please be patient. Take your time. Yes. One is asking if I couldn't place the bone. In that Yes. case, yes, I should have done the bone regeneration and would be fantastic to do that. But the patient refused. He wanted to do minimal invasive surgery. You answering the question? Yes. You answering the questions. What type? Which question? I also need to translate it. The one that was made at 4 p.m. 4 p.m. The question is, what type of bone, right? Yep. The question is, what type of bone you use in the case tonight after extraction, right? Yeah. You just answered that you use the bone by bone, right? Bovine bone is very good. It's better than autogenous bone because it has a low resorption rate. Oh. Autogenous bone is too fast. Only for socket preservation is better. And Can I answer another question, please?
Your voice. Okay, sorry, I will read the question. In my opinions, in the failure. Dean Van Dyck answered, if hyaluronic acid may be enough to increase the volume of the cosmetic area at 3:57 p.m. And I should answer that hyaluronic acid is not enough because it will completely resorb in 3 to 4 months. And also, the tissue do not expand so easily with hyaluronic acid in the gum. So you're not going to use acid hyaluronic, right? No, because hyaluronic acid will completely resorb after 3 months. The result would not be stable. Và cái câu hỏi ở đây là việc sử dụng axit hyaluronic thì tái tạo gai nú bị mất có hiệu quả hay không? Thì câu trả lời của bác Davidson là không, bởi vì nó sau 6 tháng thì nó sẽ bị tiêu đi, thì nó không có hiệu quả. In addition, the tissue of the gum is not easy to expand. Okay, I will read a question that I have over here. Okay. In my opinions, in the failure case, Grace apical cysts, the first mistakes were immediate loading in bone graft area. According to some study, should not immediate loading in grafting area. So should we immediate loading in bone graft area? Can you tell me what time was this question, because I didn't understood from you? Because I can type the question for you, and you can read it yourself. Okay. Just you tell me the timing, and I will find it. Because they send directly to me. Okay, perfect. Then that's why. I will send a message to you. You can send also in the common chat as you wish. Okay. Okay, can you see? Em sẽ đọc cái câu hỏi là theo cái ý kiến của tôi thì trong cái ca đầu tiên là cái lỗi Can you thực answer please to this question? I want the first thing I want to translate into the Vietnamese for this question, and then when you answer, I'm going to translate for you. Trong cái câu hỏi ở đây là ở cái ca mà thất bại đầu tiên là bởi vì cái thất bại đầu tiên là do là tải lực tức thì khi ở vùng ghép xương. Vậy thì theo một số cái nghiên cứu thì không có nên tải lực tức thì ở vùng ghép xương. Vậy thì chúng ta có nên tải lực tức thì ở vùng ghép xương hay là không? Câu hỏi thứ hai là cái phần xương thì nó sẽ không có được toàn bộ tái tạo polygen ở cái phần em sẽ mời chủ nhân câu hỏi để dịch cái câu số 2 cho em. Can I answer? Okay. I thank you very much, the participant, for the question, and I totally agree with him. You totally agree that we should or we should not? We should not. Oh. He's right. Ở cái câu ở câu đó là cái ông bác hoàn toàn là đồng ý là không có nên là đặt tải lực tức thì ở cái vùng mà ghép xương. And this is why I showed it as a mistake case. This is the reason why I classified that as a mistake case. Đó là lý do tại sao mà tôi cho các bạn thấy đó là tôi đã phân nó vô là những cái lỗi lầm để mà các bạn có thể học từ cái lỗi lầm đó của tôi là không nên tải lực tức thì ở cái vùng ghép xương.
các bạn Tính Nha có thể copy câu hỏi trực tiếp vô cái vùng chat ha, thì bác sĩ Tú sẽ hỗ trợ mình trong cái phần dịch thuật, các bạn đừng gửi riêng cho chị nữa. My first mistake, as he says, is that I placed an immediate load in regenerated bone, which I should never do. Đó là cái lỗi của tôi, là tôi không có nên làm cái vấn đề đó. Các bạn gửi trực tiếp vào cái câu hỏi ở trên cái bạn nào đang có câu hỏi thì gửi cái list đó qua lại bên nút chat giùm chị cái, để bác sĩ Tú sẽ dịch hỗ trợ giùm mình. Exactly as he said, I should have placed a longer implant. Ở đó thì tôi you should place I should longer. use a longer implant. Ở cái phần đó thì tôi nên dùng cái con implant mà dài hơn. And also, I should better choose the patient for immediate loading. He was not a good one. Okay. That was not a good patient for immediate loading. The patient was a bad one, not listening to me. Bác giỡn về cái bệnh nhân mà ăn cà rốt. Okay. Okay, the next question for you. Let me finish, please. Oh, okay. I thought that. So, the reason why I show failure. Just hang on. There's some noise. Có mấy ông xe máy này vào đây thì ra đâu mà khó, chứ còn hai ô tô cạnh nhau đi ra vào thoải mái. Please let me finish my answer. Yeah. I will, but there was some noise. I tried to turn on. There's some noise. Hang on. Okay. Okay, you can go on. The reason why I show mistakes. Cái lý do mà tôi đưa ra những cái lỗi lầm, những cái vấn đề của tôi là vì is to show what not to do, so the other people do not do the same. Bởi vì tôi muốn cho các bạn cái bài học kinh nghiệm, và tôi không muốn các bạn lặp lại cái vấn đề mà tôi đã từng mắc phải, và tôi hy vọng là các bạn sẽ học được nhiều từ cái phần đó. Và cái câu hỏi tiếp theo, so that the next time they do better choices than I did. Và các bạn có thể làm tốt hơn là khi tôi làm. Rồi, cái câu hỏi tiếp theo là trong một số tình huống cái implant quá sâu trong huyệt ổ răng dưới mào xương khoảng 4 đến 6 mm thì về sau có thể xảy ra một số vấn đề gì ạ? The question is, how can we remove the epithelial from the tuberosity but remain the thickness? The thickness generally is very high in tuberosity area. Cái độ bề dày thì thường là rất là cao. The average total thickness is 6 to 7 to 8 mm. Và thường là khoảng từ 6 đến 7 mm. Every patient is quite different one from the other. Và mỗi bệnh nhân thì sẽ có những cái trường hợp rất là khác nhau. Some patients have very little tuberosity. Và có nhiều nhiều bệnh nhân thì có rất là ít. Some other patient has very thick tuberosity. Mào xương. Và có những bệnh nhân thì có bề dày. We mainly have two techniques to remove epithelium. Và có hai cách để mà loại bỏ những cái biểu mô. First technique is diamond burr
on turbine. Cái đầu tiên là sử dụng cái mũi khoan kim cương và lấy đi giống như hồi nãy mà tôi có thực hiện. Before the harvesting, Và trước khi mà lấy ra, we go with the burr high fastness until we see bleeding. là mình đi với cái tốc độ cao nhất cho đến khi mà mình thấy máu chảy. The second technique is after the harvesting. Và cái kỹ thuật thứ hai là sau khi, And I prefer to cut horizontally away the epithelium with the microscope. và tôi bắt đầu cắt theo chiều ngang. The importance of the message is Và vấn đề quan trọng của cái việc này là it's not so important the thickness of tuberosity that we use. sorry, can We you don't explain need, once again? yes, we Yes. do not need thick tissue. We use the thick tissue. What? But I can't hear you. I can't hear you. Oh, can you hear me? Yes, better now. We don't, the important things to say is that we don't need very thick tissue because it will grow by itself. Chúng ta không có cần có cái bề mô nú quá dày, bởi vì nó sẽ tự tái tạo, chính nó sẽ tự tái tạo. With the other grafting from other parts of the palate, we have to take care about the volume. Thì nếu mà chúng ta lấy xương từ ghép mô từ vùng khẩu cái thì chúng ta sẽ quan tâm đến cái phần thể tích. But with tuberosity, we just need a very little amount. Còn ở cái vùng lồi cùng thì chúng ta không có cần phải quan tâm tới phần thể tích, vì nó sẽ tự tăng một cách tự nhiên. And during the next 6 to 12 months, it will grow. Từ 6 đến 12 tháng thì nó sẽ tự động tăng trưởng. In this way, the surgery becomes very little traumatic. Và như vậy thì cái việc phẫu thuật sẽ rất là ít rủi ro. And can give less pain than harvesting from palate. Và nó sẽ ít đau hơn là lấy ghép mô từ vùng khẩu cái. I hope I answered. Tôi hy vọng là câu trả lời của tôi có thể giúp bạn hiểu rõ hơn. Ok. Em xin lỗi là hồi nãy em đọc lộn câu hỏi. Cái câu hỏi đó là cái cách mà loại bỏ sừng hóa trên phần mô mềm vừa lấy từ lồi cũ sao cho đủ độ dày. Rồi tiếp theo sẽ là câu hỏi của bác sĩ Khoa. Nếu xương phía ngoài chỉ đạt 1 mm thì ghép mô liên kết vùng răng 8 thì hạt bao báp thì có vẫn ổn implant sau 7 năm không? Vì nếu xương mặt ngoài đạt 1,5 đến 2 thì mọi thứ sẽ ổn. Okay, the question here is how can we remove? Oh, sorry. If the bone got only 1 mm, so what will the result after 7 years? And like that, what's the If result? the buccal bone is less than 1 millimeter, you're Yes. asking? Yes, if the buccal I bone... risk a recession, so I always make sure that is enough buccal bone, minimum 1.5 millimeter. If I have less than 1 millimeter, the risk is to have tissue recession and aesthetic failure. Perhaps with the soft tissue graft, you
be a little bit more, but still is a risk. Có nghĩa là cái phần mà chỉ còn 1 mm á, thì cái phần cơ hội thụt nút nó sẽ rất là cao. Vì vậy á, là chúng ta phải không nên duy trì cái phần xương mặt ngoài là tối thiểu là 1,5 mm. Và ngoài ra thì nếu mà có ghép mô liên kết thì chăng nữa thì thật sự thì cái cơ hội thành công nó cũng sẽ không có cao lắm, nên hãy cân nhắc thật là kỹ trước khi mà thực hiện. Okay. Professor Zucchelli is making very wide research on this topic. Có một cái professor rất là làm một cái Luke Kelly. Bác David có nhắn cái tên của cái người đó là làm một cái nghiên cứu về cái việc mà ghép mô này rất là kỹ, thì các anh bác sĩ khoa có thể lên đó và hỏi lên đó và download cái bài này về nếu mà mình cần tìm hiểu thêm đúng thông tin nữa. Ok, cái câu hỏi. He's an extremely famous periodontologist dealing with soft grafting around implants. Và ông ấy rất là giỏi về cái việc mà quản lý thêm hơn những cái research về cái mô mềm rất là kỹ. And he agrees that tissue stays more stable when you use a graft next to an implant. Và cách nào để dùng cả ghép xương, ghép mô mềm quanh implant? If you permit, I would answer this question that is very interesting. Okay. Can you read it? Yes. With this question you want? Yeah, I know the translation. You just can read it in your language. I'm a bit dizzy now. I know. There are too many questions, just come up and I'm just, wow, what's this? The list of 20 questions. I need some time to get back. Okay. The next questions of Dr. Hồng Nguyễn. Okay, I'm going to. Okay. Dr. Hoàng. Em sẽ đi tìm câu hỏi của Dr. Hoàng. Dr. Hoàng. Yes. Okay. Dr. Hoàng hỏi là về phần kỹ hơn về phần phục hình tạm để hướng dẫn mô mềm chờ lành thương để tới phục hình sau cùng. Please give me more detail about how to perform a temporary prosthesis. Oh, it needs 1 day of lashing. What detail do you want? Anh bác sĩ Hoàng ơi, tại vì thầy kêu là cái này mà để trả lời chi tiết cho anh thì chắc là rất là nhiều thời gian, và anh không biết là anh có thể hỏi chi tiết cái phần như thế nào để mà thầy trả lời một cách đúng cái ý của mình hơn. Cái khúc nào mà anh chưa rõ thì để em nói thầy. The racist case, did you use the collagen membrane to after make bone graft? I did. If I make bone grafting, I always use membrane. It was not that the case. Khi mà tôi ghép xương thì tôi luôn luôn dùng màng collagen membrane. No, yes. It depends. Depends. So for the racist case, did you use the collagen membrane? Did you? So the question is, if I had to do the bone regeneration, if I would have used the collagen membrane? Yeah, I will copy the question and I send to you. Oh wait. Okay.
I didn't do bone graft and I didn't use any collagen membrane. But if I want to regenerate that bone, I would use an autogenous bone block. Can you repeat the answer? In the last case, I used only the tuberosity graft, the baobab. I didn't use no collagen, no bone. So if I wanted to rebuild the bone, I would use a block of autogenous bone, Curie technique. Ở trong cái ca đó thì thầy không có sử dụng màng mà thầy chỉ có ghép mỗi cái mô thôi. Nhiều câu hỏi quá. Em hơi bị choáng một chút trong cái việc dịch thuật thôi mọi người. Cho em tí thời gian á. Em đang đọc từ câu hỏi mọi người gửi. Em sẽ đọc tiếp cái câu hỏi em có ở đây. Em sẽ cố gắng không bỏ một cái câu hỏi nào hết. Anonymous. Ôi. I answered writing the question to Dr. Trin Loan. Loan, you want Dr. Okay, you tell me which question you want, and I'm going to translate that question. This will be faster. Where did you get that question? Oh, in the chat. If you open the chat, you will see my answer. You open. Oh, you answer in the chat. Yes. In Vietnamese. Oh. Oh, you do translation. Yes. Oh, I love you so much for this. Thank you. I try. I hope it's written correctly. Yes, you try correctly. You can check which question you want to. I'm going to do translation for you. It's better. Any question? Oh, you keep answering. Yeah. Yeah. Faster. Yes. So there is this question that I reply now. Các bác sĩ hãy hướng mắt về trong cái khung chat, bởi vì bác sĩ David đã tự copy cái câu hỏi và tự dùng Google dịch để mà cố gắng trả lời cho các bác sĩ, nên là các bác sĩ có thể đọc câu trả lời. Là có một cái câu hỏi của bác sĩ Hoàng thì bác sĩ trả lời là vật liệu nào làm răng tạo bám dính và hướng dẫn tối ưu nhất. Ok, bác đang trả lời cái câu hỏi đó. Wow. Okay, this is another answer. Thầy trả lời cho cái câu hỏi của
bác sĩ bác sĩ Hoàng là làm răng tạm bằng, tôi đề xuất là dùng composite, không có Visma vì nó thân thiện hơn với môn. They said that you can answer your question by English because mostly they will understand. I just saw. Perfect. Okay. Another question was asking how deep is the half thickness cut for insertion of the connective tissue graft. When you use tuberosity, it's important that the depth is deeper than the dimension of the graft, because it should never be exposed to the outside. If you expose the tuberosity graft, the baobab, it grows up like a beast, like a tumor, like a cancer. You have to close it inside the receiving tissue. Giống như là khi chúng ta sử dụng cái kỹ thuật là hạt mầm bao báp thì chúng ta phải đặt nó sâu vào bên trong, bởi vì nó sẽ phát triển mạnh mẽ giống như là cái cây bao báp mà chúng ta đã thấy. Thì vì đó là lý do vì vậy tại sao chúng ta cần phải đặt nó sâu vào bên trong như vậy. Looking for other questions. If we lost the papilla in the aesthetic zone, what will you do to resolve it? Can you repeat, please? If we lost the papilla in the aesthetic zone, what will we do to resolve it? Very difficult. You have different solution. The most simple is to create a papilla with pink ceramic. Replaced by pink ceramic. Next to the crown, you put a papilla with pink ceramic. This is the most simple way. Dùng sứ hồng. Cái phương pháp bác sử dụng là nếu mà bị tụt gai nú thì thẩm mỹ thì làm sao để sau khi cái ghép implant thì các phục hồi đơn giản, các phục hồi tốt nhất thì cách đầu tiên thì bác kêu là mình sẽ dùng sứ hồng để bù trừ phần thiếu, đó là cách đơn giản nhất. The second solution is to put a graft under the papilla who is insufficient. Và cái thứ hai là chúng ta sẽ ghép xương ở phần phía dưới mà gai nú đã bị tụt. But minimal requirements is that the width of that space, of the interpapilla space, is wider than 3 to 4 millimeters. Bề rộng nó phải dài hơn từ 3 đến 4 mm. If the implant and the tooth or the two implants are too next one to each other, less than 3 millimeters, you cannot rebuild the papilla. Nếu mà nó nhỏ hơn con số 3 mm thì thật sự là rất là khó để mà tạo lại gai nú. The third solution is to change the contact point position. The prosthetic contact point. Cái bước tiếp theo là thay đổi cái điểm tiếp xúc, đổi tiếp điểm. You change the interproximal curvature and you rise up the contact point next to the gum. Đưa nó về phía chóp. Did you translate it? Yeah, I already translate what you said. Another thing that you can do is to stimulate the papilla increase. Cái cách tiếp theo là chúng ta có thể bắt chước là theo cái cách Some article suggest to induce an hypertrophy of the papilla with a traumatism on the top. It's getting harder for me. It's getting harder. I explained. With the tip of the specillum, you just scratch the surface of papilla every week
for 1 or 2 months. You will induce the papilla to swallow to increase the volume. And if it catches the contact point, then it can become stable. Cách thứ tư là mình có thể ghép cái mô liên kết gai nú, và cách thức chi tiết thì thầy đã hướng dẫn, nhưng mà bác sĩ đợi một tí xíu để em chạy chữ cái. Unfortunately, this procedure is not yet confirmed at the long term in literature. Cái cách này thì nó hơi khó làm, và could you, if you already explained, but could you và ít có những cái cơ sở để chứng minh và cần thời gian để theo dõi về cái phương pháp này, cho nên là nó cũng là một cách nhưng mà nó hơi ít cái dẫn chứng. Và but how the way how you do it, have you ever done it before? Yes, I did it successfully. But I have only 2 cases like this, so I cannot give the insurance that it works. It's not scientifically evident yet. Mặc dù là bác đã làm rất nhiều lần, nhưng mà tại vì không có nhiều cái nghiên cứu và dẫn chứng, cho nên là bác không thể nào mà hướng dẫn một cách cụ thể ra. The 2 solutions that I prefer is pink papilla with prosthodontics, which is not bad if the technician is good, or papilla reconstruction, but there are limitations in the indications. Và nó sẽ được áp dụng trong một số cái trường hợp đặc biệt. Và ở những cái trường hợp mà cái khoảng cách hay là những cái vấn đề nó không quá lớn. Ok. Có câu hỏi nào mà mình bị miss không ta? You answer the question again? No. But if you want, if there is a new question, I will answer immediately. I see no more. I'm checking the question. Tạm biệt bác sĩ là Thanh Minh. Okay, there's a new question. Yes, and from nếu bệnh nhân mất răng 12 và 22 thì nếu chỉ cấy 2 trụ thì bác sẽ chọn 2 implant ở vị trí nào? Did you read the question I did? The anonymous attendees. What? The question have an answer. Yes. If the patient losing the teeth number 12 and number 22, if you just only play from 12, mất răng 12 và 22 hay là mất 12 và 22 hay là okay 1, 2 and 2 to nếu chỉ if we just play 2 implants, so
Let me answer. What? Oh, I okay, will okay. only place one implant, never two. Ah, I will only use one implant for two teeth. but the question here, they're losing 4 implants. They're losing 4 teeth, and if they place 2 implants, so which position they going to choose? If the patient is losing 1 and 2, I use only one implant in position 1 because the zenith is higher. If the patient loses number 3, number 2, and number 1, I use 2 implants in position 3 and position 1. 3 và 1. If the patient completely lose the frontal teeth, the frontal incisor, Yes, nếu mà bệnh nhân mất hết cả phần trước. Okay. for the 4 incisor, I will only place 2 implants. Chúng ta sẽ chỉ có đặt hai con implant. And I will choose the implant depending on the lip line and exposure. Và chúng ta sẽ chọn dựa trên cái đường môi và cái đường mà thể hiện ra bên ngoài. Let me open if you want a presentation to show this. Okay. Okay, just opening a new presentation so I can answer clearly. Takes a little bit of time to open because it's a huge presentation of many gigabytes. Almost done. Is there any other question in the meanwhile? Bác đang kiếm một cái ca về cái ca nãy bác sĩ vừa mới hỏi về cái việc mà mất răng và cấy hai cái trụ implant ở vị trí nào. Thì bây giờ chắc là tất cả những cái câu hỏi còn lại á, thì bên em sẽ ghi nhận lại những cái câu hỏi mà còn chưa được đọc lên ở đây, để mà đến ngày mà bác David về Việt Nam á, thì bác ấy sẽ trả lời tất tần tật những cái câu hỏi này cho bác sĩ. Will you open it? Yeah, it's opening now. Okay. Thì sau câu hỏi này thì chắc là chúng ta sẽ kết thúc chương trình tại đây ạ. Okay, I'm waiting for you. Yeah, it's taking some time because I have too many programs opened. Okay. I will shut down Keynote. Okay, it's opened. Let me take the images. Sharing the screen. Okay. Can you see my screen? Yes, definitely. So when we have an implant, a tooth, we have to choose the right position for tissue contouring. Khi mà chúng ta
lấy cái again, pardon. So the implant should be placed according to the main axis of the crown. Okay. The tooth is not straight, it's a little bit with an inclination, so you have to follow that inclination. Okay. Not the white line, but the blue in the figure. Okay. I think that they will understand. Okay. You should keep minimum 2 millimeters of distance between tooth and implant, and minimum 3 millimeters between implants. But in this case, I would prefer to have only one implant and use an ovate pontic. Ovate pontic leads to higher papilla and more stable tissue compared to implant. And if I'm missing the lateral and I need a big volume of tissue, I prefer not to place implant in the lateral area. This is more efficient from an aesthetic point of view. Nizam Bichachu is the one who teaches this very well. But still there is a huge amount of slides, and we would begin another. This is a 7-hour presentation about how to achieve papilla. It's a little bit long. Cái bác sĩ nào thích học về môn mềm thì học về trong cái chuyến David về Việt Nam chắc chắn là các bác sĩ sẽ được học cái bài mà 72 tiếng 72 hours 72 tiếng học là tại Việt Nam. Và bác ngoài ra thì bác David luôn cũng dạy ở tại trường đại học Insuria, cho nên là kiến thức luôn luôn được cập nhật mới nhất để cho các bạn sinh viên, đồng thời là giảng dạy ở khắp quốc tế, ở tất cả các nước châu Âu nữa. Cho nên là hy vọng là sẽ được đón chờ bác tại Việt Nam để có những cái lớp học mới, cái kiến thức mới bổ ích và cập nhật, và đặc biệt là có thể giải quyết được những vấn đề môn mềm quanh implant. I think we can collect all the question, and I think it's. You can send me, and I in can the send, next yeah. day, I can Yeah. answer. Yes, okay, and we will. For the last sentence, I want to say.